Trương Dịch nghĩ chủ yếu là đang rảnh, khó khăn lắm mới có việc có thể làm, lại còn ở vùng núi, coi như là đi du lịch vậy. Thành phố Thiên Hải có cả một kho hàng chứa đầy châu báu, chuẩn bị một ít đồ ăn, quần áo các loại vật tư sinh hoạt quá đơn giản. Kho hàng đã có sẵn trực thăng, cho nên cũng không mất bao nhiêu thời gian. Trương Dịch nói với Lâm Vũ Hàm, vừa nghĩ tới người dân nơi này bị mưa to quấy nhiễu, trẻ con nơi này không có một hoàn cảnh tốt để đi học. Lòng tôi liền nóng như lửa đốt, cho nên một khắc cũng không dám chậm trễ mà chạy tới ngay. Hắn vung tay lên, phân phó người tới, nhanh chóng đem vật tư xuống, phân phát cho người dân. Trưởng thôn và những người khác biết người tới là để đưa vật tư, ai nấy đều kích động muốn chết. Thật tốt quá, ngài thật đúng là một người có tấm lòng thiện lương. Tôi đại diện cho tất cả người dân Đại Thanh Sơn, cảm tạ ngài đã viện trợ. Trưởng thôn đi tới, kích động nắm tay Trương Dịch nói. Xin hỏi ngài là? Lâm Vũ Hàm cao hứng giới thiệu, thưa trưởng thôn, vị này chính là nhân vật tầm cỡ đấy hạ. Anh ấy là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, anh Trương Dịch. Trưởng thôn vẻ mặt mơ hồ, cũng không biết Trương Dịch là ai, nhưng nghe được danh hiệu tập đoàn và tổng giám đốc gì đó, liền ý thức được người đàn ông trẻ tuổi trước mặt không phải người tầm thường. À, thì ra là tổng giám đốc, ngưỡng mộ đã lâu. Ở nơi này, tin tức tương đối bế tắc, mọi người không biết Trương Dịch là ai cũng là chuyện bình thường. Thậm chí rất nhiều người cũng không biết đến sự tồn tại của những món đồ chơi điện tử. Trưởng thôn không cần khách khí, phiền ngài hỗ trợ phân phát vật tư một chút. Lần này đồ chúng tôi mang đến tương đối đầy đủ, Trương Dịch ra hiệu cho nhân viên cấp dưới. Bởi vì hắn cũng không biết cụ thể có những gì, dù sao tất cả đều là do Dương Kỳ chuẩn bị. Mấy nhân viên kia lập tức hiểu ý, cười mời trưởng thôn đi qua xem đồ bọn họ mang đến. Dưới sự trợ giúp của một đám thôn dân vui vẻ phấn khích, vật tư trên 2 chiếc trực thăng tất cả đều được chuyển đến kho hàng của thôn ủy. Đồ đạc chuẩn bị vô cùng đầy đủ, đủ cho bọn họ sử dụng hơn 3 tháng. Những người dân trong thôn vui mừng khôn xiết, bao gồm cả bọn nhỏ đều chạy tới chia đồ. Mà Trương Dịch lại sinh ra hứng thú với cô gái xinh đẹp trong trẻo nhưng lạnh lùng kia. Vị này là bạn của em à, lần trước hình như tôi chưa gặp. Lâm Vũ Hàm thấy thái độ lạnh nhạt của Lý Tử Khê đối với Trương Dịch, liền nhanh chóng đi tới kéo cô ta lại. Để tôi giới thiệu cho anh một chút, đây là Lý Tử Khê, sinh viên ưu tú của Học viện Nghệ thuật Thịnh Kinh, cô ấy cũng tới đây dạy học giống tôi. Tử Khê, cô không thể nào không biết anh ấy chứ. Anh ấy là Trương Dịch đó, Lâm Vũ Hàm kích động nói. Lý Tử Khê chỉ nhàn nhạt gật đầu cười với Trương Dịch, chào anh Trương. Trương Dịch cảm thấy có chút kỳ quái. Không phải do Trương Dịch tự kỷ, cảm thấy mỗi người phụ nữ chỉ cần không phải thích phụ nữ thì đều nên vô cùng nhiệt tình với hắn. Trong lòng anh không khỏi thầm than một tiếng đáng tiếc, bộ dạng xinh đẹp như vậy mà lại thích phụ nữ. Chào cô Lý, Trương Dịch cười nhạt, cũng không nói thêm gì. Hắn cũng không có hứng thú lấy lòng phụ nữ. Sau khi Lý Tử Khê chào hỏi đơn giản, liền đi qua gọi bọn nhỏ trở về lớp học. Trương Dịch nói với Lâm Vũ Hàm, cô với cô ấy mỗi ngày đều ở cùng nhau à? Lâm Vũ Hàm gật gật đầu, đúng vậy, sao thế? Tối đến tốt nhất vẫn nên cẩn thận một chút. Sau khi rời giường thì kiểm tra xem cửa sổ có khóa kỹ không. Nếu đi đến nơi hẻo lánh thì tốt nhất không nên đi một mình với cô ấy. Ngoài ra, chú ý xem xung quanh cô ấy có gậy gộc gì không. Lâm Vũ Hàm tuy là một cô gái đơn thuần đáng yêu, nhưng cũng không ngốc, cô ta cũng thường xuyên lên mạng, lập tức hiểu được ý tứ trong lời nói của Trương Dịch. Trong nháy mắt, mặt cô ta đỏ bừng, không ngờ người thương nhân thành đạt mà cô ta sùng bái như thế cũng có một mặt đen tối như vậy. Cô ta nhịn không được liếc Trương Dịch một cái, hờn dỗi nói, anh nói gì vậy? Tử Khê không phải loại người đó. Em với cô ấy đã ở cùng nhau 3 tháng rồi, cô ấy không phải như anh nói đâu. 3 tháng? Chà, cô ta định thả dây dài câu cá lớn à? Ghê gớm ghê gớm. Trương Dịch vẻ mặt nghiêm túc gật gật đầu. Lâm Vũ Hàm trực tiếp che mặt. Trương Dịch trước mắt không giống như trong tưởng tượng của cô ta. Rõ ràng là đại gia giàu nhất cả nước, vậy mà cũng có một mặt như vậy. Nhưng cảm giác này ngược lại càng thêm gần gũi, bình dị. Nghĩ lại cũng đúng, kỳ thật hai người tuổi tác chênh lệch cũng không phải quá lớn, bây giờ Trương Dịch cũng chỉ mới hơn 20 tuổi, cùng lắm thì cô ta gọi hắn một tiếng anh trai thôi mà. Cô ấy rất bình thường mà. Lâm Vũ Hàm lầm bầm, sau đó giải thích với Trương Dịch, thật ra, thái độ của cô ấy đối với anh cũng có nguyên nhân. Lâm Vũ Hàm giải thích với Trương Dịch. Thì ra sau khi bọn họ đến Đại Thanh Sơn, thường xuyên gặp phải một số doanh nhân hoặc cán bộ, con cái nhà giàu đến đây. Ban đầu hai người họ đều rất hoan nghênh, cho rằng họ đến đây để cống hiến tình yêu thương, giúp đỡ địa phương phát triển. Nhưng không ngờ, những người đó về cơ bản sau khi đi một vòng, đều sẽ gọi tất cả trẻ con trong thôn tới, cùng nhau chụp ảnh, giơ biểu ngữ. Kết quả chụp ảnh xong, tùy tiện bỏ lại mấy thùng mì ăn liền và nước khoáng rồi rời đi. Lâm Vũ Hàm nói, trước đây còn có một nữ nghiên cứu sinh từ nước ngoài về,
Lúc đầu bọn em còn tưởng rằng cô ấy cũng đến dạy học như bọn em. Nhưng hàng năm cô ấy đều đến, chụp ảnh xong liền rời đi. Hơn nữa mỗi lần cô ấy đến cũng không quan tâm bọn trẻ trong núi có bận hay không, đều yêu cầu trưởng thôn gọi bọn họ tới chụp ảnh cùng cô ấy. Kết quả mấy năm liền như vậy, không chỉ làm chậm trễ thời gian của mọi người, còn khiến cho bọn nhỏ bắt đầu bài xích giáo viên. Hai đứa em phải mất rất lâu mới có được sự tin tưởng của bọn họ đấy. Nghe Lâm Vũ Hàm nói xong, Trương Dịch lập tức hiểu được vì sao thái độ của Lý Tử Khê đối với hắn lại lạnh nhạt như vậy. Chắc cô ta đã coi Trương Dịch cũng là loại thương nhân vô lương tâm tới đây chụp ảnh sống ảo. Không có nơi nào có thể dựa vào sự trợ giúp bên ngoài mà phát triển được. Cho cá không bằng dạy cách câu cá, trừ phi khiến cho người dân nơi này thật sự nắm giữ được kỹ năng làm giàu, nếu không thì cho bao nhiêu tiền bạc cùng vật tư cũng đều là vô ích, Trương Dịch nói. Lâm Vũ Hàm kích động liên tục gật đầu, ánh mắt sáng rực nhìn Trương Dịch. Vậy nên, Trương Dịch tiên sinh, anh lợi hại như vậy, lần này đến đây có thể giúp đỡ người dân nơi này được không? Danh tiếng của Trương Dịch tiên sinh ở bên ngoài rất tốt, mấy năm nay anh đã làm không ít việc thiện, được công nhận là doanh nhân có tâm. Hơn nữa anh là người giàu nhất cả nước, cũng có đủ năng lực kinh tế để giúp Đại Thanh Sơn thoát nghèo làm giàu. Trương Dịch nghe được những lời này, đưa tay làm một động tác im lặng. Sau này đừng lúc nào cũng gọi tôi là Trương Dịch tiên sinh nữa, nghe xa lạ quá. Gọi tôi là anh Trương Dịch đi, tôi lớn hơn cô mấy tuổi, cũng không tính là chiếm tiện nghi của em. Lâm Vũ Hàm nghe được những lời này, ngẩng đầu nhìn thấy khuôn mặt anh tuấn của Trương Dịch, mặt lập tức đỏ bừng. Trời ạ, anh ấy muốn mình gọi anh ấy là anh trai sao? Anh ấy chính là Trương Dịch đó. Sao thế, không thích gọi tôi như vậy à? Trương Dịch nhìn thấy Lâm Vũ Hàm ngẩn người, cười hỏi. Lâm Vũ Hàm vội vàng lắc đầu như chống bỏi. Không, em rất vui lòng, anh Trương Dịch, Lâm Vũ Hàm đỏ mặt nói. Trương Dịch mỉm cười, tự nhiên đưa tay xoa xoa đầu cô ta, ngoan, em Vũ Hàm. Lâm Vũ Hàm chỉ cảm giác khi bàn tay to của Trương Dịch đặt trên đầu mình, toàn thân lỗ chân lông đều mở ra, máu huyết trong người như chảy nhanh hơn gấp mấy chục lần. Trong lúc nhất thời đầu óc trống rỗng, hưng phấn đến mức quên hết tất cả. Trương Dịch thấy bộ dạng này của cô ta, thản nhiên cười. Đàn ông mà, nếu như quá có sức hút đôi khi cũng sẽ tương đối phiền phức. Ví dụ như, hầu hết phụ nữ khi nhìn thấy hắn đều tràn ngập cảm xúc, điều này làm giảm đi rất nhiều khoái cảm chinh phục. Được rồi, chúng ta đi xem xét tình hình trong thôn một chút. Sau đó tôi sẽ suy nghĩ xem nên làm thế nào để thay đổi diện mạo nơi này. Trương Dịch vừa cười vừa nói. Lâm Vũ Hàm hoàn hồn lại, vui vẻ gật gật đầu. Vâng ạ, anh Trương Dịch. Anh chờ em một chút, em đi gọi trưởng thôn. Trong thôn mỗi hộ gia đình như thế nào thì bác ấy tương đối quen thuộc. Lâm Vũ Hàm kích động chạy đi gọi trưởng thôn. Lúc này ở kho hàng bên này, nhân viên của tập đoàn Thịnh Thế bắt đầu phân phát đồ ăn cùng nước uống cho từng hộ gia đình. Bởi vì là do Trương Dịch đích thân phân phó, cho nên đồ mang đến cho họ đều là những mặt hàng chất lượng tốt. Thực phẩm chủ yếu là thịt, còn có rất nhiều lẩu và cơm tự hâm nóng. Đều là thức ăn có thể dùng trong tình huống không thể nhóm lửa, đây là do họ cân nhắc đến việc mưa to liên miên có thể sẽ ảnh hưởng đến việc nhóm lửa của người dân. Hơn nữa quần áo, dù, áo mưa, giày dép các loại vật phẩm đều được chuẩn bị đầy đủ, còn có các loại thuốc men để phòng ngừa trường hợp họ bị bệnh hoặc thương tích, đều được đặt trong hộp y tế gia đình. Nhân viên vừa phân phát đồ cho họ, vừa hướng dẫn họ cách sử dụng. Nơi này náo nhiệt hẳn lên, ngay cả Lý Tử Khê khi đi ngang qua, ánh mắt cũng trở nên nhu hòa hơn rất nhiều. Ít nhất, những thứ Trương Dịch mang tới đều thiết thực và hữu dụng. Cô Lý, ở đây còn có sách giáo khoa và văn phòng phẩm, phiền cô chia giúp một chút nhé. Trưởng thôn cười đến nỗi nếp nhăn trên mặt cũng giãn ra, trong lòng vui mừng khôn xiết. Lý Tử Khê sửng sốt một chút, liền thấy từ trong thùng được mang ra một đống lớn sách giáo khoa, sách tham khảo và văn phòng phẩm. Những thứ này đều là thứ mà bọn trẻ trong núi cần nhất. Trong lòng cô cũng vui vẻ, quay sang nói với đám trẻ đang ló đầu ra nhìn, đều dọn vào phòng học hết đi. Bọn trẻ hoan hô nhảy nhót chạy tới, sau đó nhanh chóng khuân đổ vào phòng học tạm. Lúc này, Lâm Vũ Hàm đi tới, mời trưởng thôn đi dẫn đường cho Trương Dịch. Trương Dịch, anh ấy nói muốn giúp chúng ta xây dựng lại thôn. Trưởng thôn, bác mau qua dẫn đường cho anh ấy đi. Chữ anh dường như vẫn còn khiến cô ngại ngùng, ít nhất là trước mặt người khác, cô không dám gọi như vậy. Mắt trưởng thôn sáng lên, được, tôi đi ngay. Nhìn thấy 3 chiếc trực thăng kia, ông liền biết lần này đến là một doanh nhân lớn. Bởi vì trước đây những người kia đến, nhiều nhất cũng chỉ lái một chiếc xe Jeep. Bây giờ đường bị sạt lở, bọn họ đều không đến được. Vậy mà vị này lại lái máy bay đến đây. Tuy kiến thức của trưởng thôn không tính là uyên bác, nhưng cũng hiểu được máy bay là một thứ cực kỳ hiếm có. Ngay cả mỗi lần ông đến huyện họp, cũng không thấy lãnh đạo huyện có. Cho nên lần này, Trương Dịch đến, Đại Thanh Sơn bọn họ có cứu rồi.
Trưởng thôn đi theo Lâm Vũ Hàm đến trước mặt Trương Dịch, vẻ mặt tươi cười lấy lòng. Chào anh Trương, không biết anh muốn xem gì ở thôn chúng tôi. Nói ra đừng chê cười, thôn chúng tôi kém xa thành phố, khắp nơi đều tương đối cũ nát. Nhà cửa rất nhiều vẫn là xây từ 4-50 năm trước, thật sự không có gì đáng xem. Biểu cảm của trưởng thôn có chút lúng túng, trước mặt Trương Dịch ăn mặc sang trọng, ông cảm thấy áp lực rất lớn. Sợ hắn sẽ coi thường họ. Trương Dịch mỉm cười nói, không sao đâu, đây là lần đầu tiên tôi đến vùng núi này, nên muốn đi dạo một chút, xem phong cảnh và cuộc sống của mọi người. Lâm Vũ Hàm giải thích, anh Trương Dịch muốn đi dạo trong thôn, xem người dân chúng ta sinh hoạt như thế nào. Trưởng thôn, bác cứ dẫn bọn cháu đi dạo một vòng là được ạ. À, có thể dẫn anh Trương Dịch đi xem vườn cây ăn quả và trại gà của thôn mình được không ạ? Lâm Vũ Hàm điên cuồng nháy mắt với trưởng thôn. Trưởng thôn lúc này mới bừng tỉnh, phải, tôi dẫn anh đi xem. Ông vội vàng dẫn đường, khom lưng dẫn Trương Dịch đi về phía trước, vẻ mặt lấy lòng kia khiến Trương Dịch nhìn thấy không khỏi có chút chua xót. Nhưng hắn cũng không có cách nào ngăn cản, bởi vì thứ này gọi là lòng người dễ thay đổi, nếu hắn không để ông ấy làm vậy, ngược lại ông ấy sẽ bất an trong lòng. Trương Dịch đi theo trưởng thôn, dạo quanh một vòng trong thôn. Vòng này khiến hắn thấy được hiện trạng tồi tệ của ngôi làng. Hầu hết nhà cửa trong thôn đều là nhà đất và một số túp lều làm bằng gỗ. Căn nhà tốt nhất nằm ở phía bắc thôn, là một tòa nhà 2 tầng xây bằng gạch mộc, thậm chí còn chưa được chát vữa. Theo lời trưởng thôn, đó là một đôi vợ chồng trong thôn 5 năm trước đi làm ăn xa tích góp được chút tiền xây nhà. Số tiền đó của họ không đủ để mua nhà ở thị trấn, đành phải xây một căn nhà ở quê, mong sau này về già có chỗ dưỡng lão. Nhưng hai vợ chồng quanh năm không ở nhà, chỉ có ông bà nội sống cùng một đứa cháu trai nhỏ. Nhìn bề ngoài thì khang trang, nhưng bên trong rất đơn sơ, cũng không có đồ đạc gì. Sau một trận mưa lớn liên miên, rất nhiều ngôi nhà cũ trong thôn đều bị hư hại ở nhiều mức độ khác nhau, đường dây điện của mấy nhà còn bị chập cháy. Trong thôn không có thợ điện, phải mời người từ thị trấn đến sửa chữa. Kết quả người ta chê đường núi sau cơn mưa khó đi, nói đợi đến khi trời quang đường khô rồi mới đến. Đến ngôi làng này, Trương Dịch có cảm giác mình như lạc vào xã hội nguyên thủy. Tuy hắn cũng lớn lên ở nông thôn, nhưng so với ngôi làng hắn từng sống, hoàn cảnh nơi này còn khắc nghiệt hơn. Mọi người không nghĩ đến chuyện chuyển đi sao? Trương Dịch hỏi. Trưởng thôn vẻ mặt phức tạp, thở dài nói, sao có thể không nghĩ đến chứ? Nhưng ở đây là mảnh đất tổ tiên để lại, luyến tiếc lắm. Hơn nữa muốn đến thị trấn mua nhà cũng không phải nhà nào cũng có điều kiện. Anh xem, dân số thôn chúng tôi mỗi năm một ít, mười mấy năm nay, những ai kiếm được tiền ở bên ngoài đều đã chuyển đi. Chỉ còn lại hơn 100 hộ gia đình này không thể rời đi. Lâm Vũ Hàm mũi cay cay, cô nhịn không được hai mắt rưng rưng. Cô kéo kéo tay áo Trương Dịch, nhỏ giọng nói, anh Trương Dịch, anh giỏi giang như vậy, có thể nghĩ cách giúp đỡ họ được không? Trương Dịch khoanh tay, trong lòng tuy rất đồng cảm với những người dân này, nhưng hắn vẫn bình tĩnh nói, Vũ Hàm, em và Lý Tử Khê đều là sinh viên đại học. Hai người đều được giáo dục bài bản, kiến thức cũng rất rộng. Vậy anh hỏi hai em, sống ở đây lâu như vậy, hai người có ý kiến gì không? Hai cô gái này không thể nào không có suy nghĩ gì chứ? Lâm Vũ Hàm nói, bọn em đã từng nghĩ đến việc giúp người dân làm giàu tại đây. Phong cảnh ở đây rất đẹp, thích hợp để phát triển du lịch. Trên núi có rất nhiều cây ăn quả, đều do người dân tự trồng. Trái cây ở đây vừa thơm vừa ngọt, nhưng do giao thông bất tiện nên rất khó bán. Ngày thường chỉ có thể tự mình dùng xe bò chở ra thị trấn bán một ít. Trương Dịch nhìn con đường núi gập ghềnh uốn lượn phía xa, cười lắc đầu. Vùng núi hay mưa, mà nơi này của các cô ngay cả một con đường bê tông cũng không có. Chỉ cần trời mưa là đường lầy lội không đi được, xe tải lớn không vào được. Ngay cả xe ba gác muốn đi qua cũng khó khăn, như vậy thì làm sao phát triển được? Lâm Vũ Hàm có chút hậm hực nói, đúng vậy, bọn em trước đây cũng nhận ra, muốn giàu thì trước tiên phải làm đường. Nhưng mà, kinh tế ở đây vốn đã khó khăn. Đừng nói là nơi này, ngay cả đường xá ở thị trấn cũng chưa chắc đã tốt hơn bao nhiêu. Huống chi là xây dựng một con đường quốc lộ dài 50 km vòng quanh núi, việc này quá khó khăn. Trương Dịch cười hỏi, vậy em muốn anh giúp họ như thế nào? Lâm Vũ Hàm ngượng ngùng mím môi, đôi mắt to ngập nước đảo quanh, nhưng lại ngại mở miệng. Cách giải quyết vấn đề này cũng không phức tạp. Trước tiên là phải sửa đường. Sửa xong đường, những việc khác mới có thể tiếp tục làm. Nhưng cô làm sao không biết, để sửa một con đường quốc lộ dài 50 km vòng quanh núi cần bao nhiêu tiền. Tuyệt đối là một con số trên trời không thể tưởng tượng. Loại chuyện này chỉ có thể trông chờ vào các cơ quan chức năng. Nhưng vấn đề là, xin cấp phép vô cùng khó khăn, không biết đến năm nào tháng nào mới được phê duyệt. Trương Dịch cũng không vội nói gì, chỉ nói với trưởng thôn, dẫn tôi đi xem vườn cây ăn quả và trại gà mà ông đã nói đi. Trưởng thôn vội vàng dẫn đường cho Trương Dịch.
Cái gọi là vườn trái cây kỳ thực chỉ là một khu rừng cây ăn quả rộng lớn được khai hoang. Cây ăn quả ở đây lớn rất tốt, sau trận mưa, rất nhiều quả rụng đầy đất. Trưởng thôn vô cùng tự hào nói, trái cây trên núi chúng tôi vừa to vừa ngọt, bán ra thị trấn toàn bị người thành phố tranh nhau mua đấy. Nói xong, ông còn ân cần hái cho Trương Dịch một quả, cẩn thận lau sạch rồi đưa cho hắn. Trương Dịch cũng không chê, nhận lấy cắn một miếng. Quả nhiên, miệng đầy hương vị ngọt ngào, so với những loại quả quý hiếm mà nhà hắn nhập khẩu cũng không kém chút nào. Anh Trương Dịch, anh nghĩ cách nào đó bán những thứ này qua kênh của anh đi, Lâm Vũ Hàm đề nghị. Trương Dịch cười cười, đúng là một ý kiến hay, chúng ta đi xem trại gà nhé. Trưởng thôn vội vàng dẫn Trương Dịch đến trại gà của họ. Đến nơi, Trương Dịch trực tiếp choáng váng. Chết tiệt, trong trại gà toàn là gà rừng sao? Trưởng thôn, gà rừng không được ăn đâu. Trưởng thôn vội vàng nói, không sao đâu, đây đều là gà nuôi, không phải gà rừng hoang dã, nhưng ăn vào chắc chắn ngon hơn gà công nghiệp nhiều. Trương Dịch sờ sờ mũi, nhìn những con gà rừng đầy màu sắc này quả thật có chút động lòng. Những thứ này đều là món ngon đấy, nhưng không dễ xử lý lắm. Muốn bán, phải qua kiểm dịch nghiêm ngặt, ngoài ra còn phải tránh một số tổ chức bảo vệ động vật. Ngoài gà rừng ra, chúng tôi còn nuôi lợn rừng, chuột tre, thỏ. Bình thường thỉnh thoảng có người đến đây thu mua, giá cũng không thấp, nhưng mấy năm nay người mua ít đi nhiều. Trương Dịch bất đắc dĩ cười nói, đương nhiên rồi, những thứ này nếu bị kiểm tra mà không giải thích rõ ràng được thì rắc rối to. Nếu mọi người thật sự muốn bán, nhất định phải chính quy hóa tất cả quy trình, có tiêu chuẩn kiểm dịch đàng hoàng. Lâm Vũ Hàm và trưởng thôn mong chờ nhìn Trương Dịch, đều đặt hy vọng vào hắn. Một ông trưởng thôn cả đời sống trong núi, chỉ học hết tiểu học. Một cô gái ngốc nghếch đáng yêu. Trông chờ vào hai người họ để phát triển kinh tế cho Đại Thanh Sơn, quả thực khó hơn lên trời. Trương Dịch nhìn hai người, bất đắc dĩ lắc đầu. Hắn lấy điện thoại di động ra khỏi túi và gọi cho Từ Khánh Châu, tổng giám đốc của công ty xây dựng Vĩnh An. Bật loa ngoài, hắn nói, anh Từ, tôi là Trương Dịch. Đầu dây bên kia truyền đến giọng nói hùng hậu của Từ Khánh Châu, anh Trương, tôi đã dẫn người đi khảo sát Đại Thanh Sơn rồi. Anh yên tâm, đội thi công của chúng tôi hôm nay sẽ đến, nhất định sẽ khơi thông đường xá trong thời gian ngắn nhất. Trên mặt trưởng thôn và Lâm Vũ Hàm đều lộ ra vẻ kích động. Quả nhiên, Trương Dịch đến đây là để giúp họ giải quyết vấn đề cấp bách. Trương Dịch hỏi, anh Từ, tôi hỏi anh một chuyện, nếu tôi muốn xây dựng một con đường dài 50 km vòng quanh núi ở đây, đại khái cần bao nhiêu tiền? Từ Khánh Châu nghe vậy, kinh ngạc hỏi, anh Trương, ý của anh là muốn sửa đường núi. Anh cứ nói trước xem đại khái cần bao nhiêu tiền đã. Trương Dịch thản nhiên nói. Từ Khánh Châu nói, anh Trương, anh phải biết rằng, xây dựng đường ở vùng núi khó khăn hơn đường ở thành phố rất nhiều. Hơn nữa 2 năm nay giá vật liệu tăng cao. Cụ thể cần phải xem xét thực tế mới có thể tính toán rõ ràng được. Nhưng ước tính sơ bộ, 1 km tối thiểu cũng phải mất 10 triệu, đây là tiêu chuẩn thấp nhất. Nếu muốn xây dựng thành quốc lộ 4 làn xe, 1 km chi phí phải tầm 3-40 triệu. Còn nếu là loại đường 8 làn xe thì 6-70 triệu cũng có thể. Nếu có thêm cầu và hầm chui thì chi phí sẽ là một con số khổng lồ. Những lời của Từ Khánh Châu rõ ràng lọt vào tai trưởng thôn và Lâm Vũ Hàm. Biểu cảm trên mặt hai người đều vô cùng kinh ngạc. Trưởng thôn choáng váng, cả đời ông chưa từng thấy 100 vạn là như thế nào. Vậy mà người ta lại nói, sửa một con đường núi, 1 km phải tốn cả chục triệu. Vậy 50 km này chẳng phải là 500 triệu là ít sao? Trưởng thôn muốn ngất xỉu, trong đầu toàn là cảm giác tuyệt vọng. Ông biết vị đại gia trước mắt này không có khả năng giúp họ sửa đường, việc này quá sức với anh ta rồi. Lâm Vũ Hàm cũng kinh ngạc há hốc miệng, sắc mặt hổ thẹn. Tuy biết sửa đường rất tốn kém, nhưng không ngờ lại tốn kém đến vậy. Cô thật sự muốn xin lỗi Trương Dịch, mình lại đưa ra yêu cầu quá đáng như thế. Trương Dịch liếc nhìn bọn họ, nói với Từ Khánh Châu, anh cứ dẫn đội thi công đến trước đi. Sau đó phải làm gì tôi sẽ nói cho anh biết. Vâng, anh Trương. Sau khi cúp điện thoại, Lâm Vũ Hàm ngượng ngùng nói, xin lỗi anh Trương Dịch. Em không biết sửa đường lại tốn nhiều tiền như vậy. Trưởng thôn gượng cười, không sao, chúng tôi dùng xe bò kéo nông sản ra ngoài cũng được. Được sao? Tất nhiên là không. Trong núi mưa nhiều, đường xá phần lớn thời gian đều lầy lội, căn bản không tiện đi lại. Lâm Vũ Hàm có chút không cam lòng hỏi, chúng ta có nhất thiết phải làm đường lớn như vậy không? Nếu chỉ cần đổ bê tông một con đường nhỏ đủ cho xe đi lại là được rồi mà. Trương Dịch có chút buồn cười, khoanh tay hỏi, vậy tôi hỏi em, nếu một con đường dài 50 km vòng quanh núi chỉ đủ cho một chiếc xe đi qua. Vậy nếu có một chiếc xe đi ngược chiều, chẳng phải là cả con đường sẽ bị tắc nghẽn sao? Sao em lại không nghĩ đến vấn đề này nhỉ? Mặt Lâm Vũ Hàm đỏ bừng, ngượng ngùng vỗ vỗ đầu.
Không chỉ như vậy, hơn nữa nếu chất lượng đường không tốt, xe cộ qua lại, nhiều nhất 3 năm là đường sẽ hỏng. Đây là còn chưa tính đến trường hợp có xe tải trọng lớn đi qua. Nói cách khác, cho dù có làm con đường nhỏ chất lượng kém này, cùng lắm cũng chỉ để đi lại hàng ngày. Nếu muốn xe tải lớn vào chở nông sản của thôn thì không thể nào làm được. Chưa đến nửa năm, con đường này của mọi người sẽ hoàn toàn hỏng. Nghe Trương Dịch giải thích, mặt Lâm Vũ Hàm đỏ như gấc, sắp nhỏ máu. Chẳng trách Từ Khê bảo em đừng bận tâm đến chuyện của thôn nữa. Trương Dịch nghe vậy, tò mò hỏi, cô ấy nói với em như vậy sao? Lâm Vũ Hàm gật đầu, vâng, Từ Khê nói với em, những ngôi làng như Đại Thanh Sơn này, trừ phi có người đầu tư một khoản tiền lớn để xây dựng, nếu không thì không có khả năng phát triển. Cho nên cô ấy chỉ muốn tập trung cứu lấy thế hệ sau, đưa bọn nhỏ ra khỏi núi. Trương Dịch không khỏi thốt lên, cô ấy cũng thông minh đấy chứ. Trưởng thôn thở dài, có thể cho bọn trẻ ra khỏi núi là tốt rồi, chúng tôi thì không sao. Không phải không sao, mà là cam chịu số phận. Trên mặt Lâm Vũ Hàm cũng lộ ra vẻ uể oải. Ai nói không quan trọng, Trương Dịch không đồng tình, mỉm cười. Tôi đã đến đây rồi, nếu ngay cả vấn đề này cũng không giải quyết được, chẳng phải là làm mất mặt tôi sao? Làm ơn, mọi người ra ngoài hỏi thăm xem, Trương Dịch tôi là ai? Một Đại Thanh Sơn này thì nhằm nhò gì, giúp mọi người giải quyết vấn đề này có đáng là gì đâu. Tuy rằng một con đường như vậy tốn kha khá tiền, với tài lực của tôi chỉ có thể làm được vài trăm cái, nhưng làm một cái thì vẫn rất nhẹ nhàng. Đã đến rồi, cũng không thể tay không mà về. Tận mắt chứng kiến hiện trạng của ngôi làng lạc hậu này, trái tim Trương Dịch cũng không phải sắt đá, cuối cùng có chút không đành lòng. Trưởng thôn và Lâm Vũ Hàm khó tin nhìn Trương Dịch. Anh Trương Dịch, anh nói là anh muốn giúp nơi này sửa đường sao? Trưởng thôn run rẩy nói, đây chính là hơn 10 tỷ đấy. Hay là thôi đi, chỉ vì chúng tôi, không đáng đâu. Không có gì là đáng hay không đáng cả. Trên mặt Trương Dịch luôn mang nụ cười tự tin, dường như không có chuyện gì có thể làm khó được anh. Nói đơn giản, chúng ta cùng có lợi thôi, tôi có thể giúp mọi người sửa đường, giúp mọi người phát triển, nhưng tôi cũng có những thứ mình cần. Trưởng thôn nghi hoặc hỏi, thôn nghèo chúng tôi thì có gì cho anh chứ? Sau khi con đường được sửa chữa, vườn cây ăn quả và trang trại chăn nuôi chất lượng cao ở đây sẽ cung cấp nông sản cho công ty của tôi. Hơn nữa, tôi muốn mua một mảnh đất ở đây để phát triển du lịch. Trương Dịch tham lam hít một hơi không khí trong lành của núi rừng. Nơi này chỉ cần giao thông thuận tiện một chút, quả thực chính là thiên đường trong mơ của những người thành phố. Chỉ cần quảng bá một chút, đảm bảo sẽ nổi tiếng. Trưởng thôn nghe Trương Dịch nói, cảm giác như đang nằm mơ. Thật sao, thôn chúng tôi có thể trở thành địa điểm du lịch. Trương Dịch vỗ vỗ vai ông. Mọi người tự làm thì chắc chắn không được, tôi làm thì chắc chắn được. Cái này gọi là sức mạnh của tư bản, ông không hiểu đâu. Trương Dịch mỉm cười nói. Theo lý thuyết của hiệp ước Matthew, những người có nhiều tài nguyên hơn có thể nhận được nhiều lợi ích hơn và dễ dàng thành công hơn. Với khối tài sản và sức ảnh hưởng hiện tại của Trương Dịch, quảng bá nông sản và du lịch của một vùng miền thật sự đơn giản như trở bàn tay. Nhưng loại hình đầu tư này không thể thu hồi vốn ngay lập tức, mà là một khoản đầu tư dài hạn. Trưởng thôn quả thực không hiểu lắm những điều này, nhưng ông biết Trương Dịch muốn đầu tư tiền để phát triển nơi này, trong lòng vui như mở cờ. Anh cứ yên tâm, chỉ cần anh có yêu cầu gì, chúng tôi nhất định sẽ dốc hết sức giúp anh, trưởng thôn nói. Trương Dịch cười mà không nói. Bởi vì những việc hắn cần làm, người dân nơi này thật sự không giúp được gì nhiều. Nhưng việc mua đất ở Đại Thanh Sơn cũng đơn giản, chỉ cần thương lượng với chính quyền địa phương một chút là được, họ còn mong Trương Dịch mua nhiều đất để phát triển. Vùng núi này không giống như thành phố, đất đai không có giá trị gì. Nhưng nếu có thể đổi lấy một ông chủ lớn như Trương Dịch đến đầu tư, toàn bộ nền kinh tế của khu vực sẽ được cải thiện. Cho nên, khi Trương Dịch cho người liên hệ với chính quyền địa phương, nói rằng hắn muốn phát triển khu vực Đại Thanh Sơn, hơn nữa sau khi sửa đường cho địa phương, các lãnh đạo cấp trên liền vui mừng khôn xiết. Tuy lãnh đạo thành phố và lãnh đạo huyện không thể đến đây vì đường xá bị sạt lở, nhưng vẫn gọi video cho Trương Dịch, cảm ơn hắn đã giúp đỡ khu vực Đại Thanh Sơn. Hơn nữa, hai vị lãnh đạo long trọng hứa hẹn với hắn, trong quá trình phát triển Đại Thanh Sơn gặp phải bất kỳ vấn đề gì, huyện và thành phố đều sẽ tạo điều kiện, đảm bảo dự án phát triển làng quê có thể được thực hiện một cách thuận lợi. Trương Dịch đi cùng thôn trưởng và Lâm Vũ Hàm trở về ủy ban thôn. Ở đây, mọi người vẫn đang phân phát vật dụng cứu trợ, không khí nhộn nhịp chưa có dấu hiệu giảm nhiệt. Khi Trương Dịch vừa bước vào, những thôn dân vốn đang nói chuyện rôm rả lập tức quay lại nhìn anh. Trương tiên sinh. Chào Trương tổng. Những thôn dân chân chất chào đón Trương Dịch bằng ánh mắt đầy nhiệt tình và chân thành, không chút giả tạo. Trong lúc khó khăn nhất, chính hắn đã không ngần ngại hỗ trợ, còn điều trực thăng mang nhu yếu phẩm đến cho họ. Sự giúp đỡ này đã để lại ấn tượng sâu sắc, biến Trương Dịch trở thành ân nhân lớn của cả thôn. Trương Dịch mỉm cười,
ân cần chào hỏi từng người. Sau đó, hắn quan tâm hỏi, mọi người đã nhận đủ đồ chưa? Dạo này mưa nhiều, trời lạnh, mọi người nhớ mặc quần áo giữ ấm đầy đủ, uống nước ấm thường xuyên. Ngoài ra, phòng chống muỗi cũng rất quan trọng, đừng lơ là nhé. Những thôn dân vui vẻ đáp lại, chúng tôi hiểu rồi, cảm ơn Trương tiên sinh. Ngài gửi tới nhiều đồ thế này, đủ chúng tôi dùng cả nửa năm. Trương Dịch vừa lòng gật đầu, những vật tư lần này đều được chuẩn bị rất chu đáo nên hắn hoàn toàn yên tâm. Lúc này, thôn trưởng bước đến, khuôn mặt hớn hở không giấu được niềm vui. Ông cười lớn nói, bà con nghe tôi nói này. Hôm nay tôi có một tin cực kỳ quan trọng muốn thông báo. Thôn trưởng hân hoan đến mức niềm vui dâng trào còn hơn cả ngày cưới vợ. Mọi người nghe vậy liền im lặng, ánh mắt tò mò đổ dồn về phía ông. Ai nấy đều nghĩ vị doanh nhân giàu có và tốt bụng này sắp mang đến thêm một điều bất ngờ nào đó. Ở góc xa, trong lớp học tạm thời, bọn trẻ con cũng nghe thấy tiếng ồn ngoài sân. Chúng tò mò nghiêng tai lắng nghe, còn cô giáo Lý Tử Khê cũng phải ngừng giảng bài để theo dõi tình hình. Thôn trưởng hắng giọng, cao giọng nói, Trương tiên sinh đã hứa với chúng ta một điều vô cùng lớn lao, anh ấy sẽ tài trợ xây dựng một con đường quốc lộ thẳng từ Đại Thanh Sơn đến huyện thành. Từ nay về sau, chúng ta sẽ không còn phải chịu cảnh đường đất bùn lầy nữa. Xe cộ từ huyện thành cũng có thể chạy thẳng vào thôn và nông sản của chúng ta sẽ có cơ hội bán ra ngoài. Lời vừa dứt, cả sân liền nổ tung trong tiếng hò reo phấn khích. Thật sao? Xây đường cho chúng ta ư? Trời ơi, tuyệt quá! Cái con đường đất này đã hành chúng ta bao nhiêu năm trời, cứ hễ mưa lớn là lại phong sơn, đi đâu cũng khó khăn. Có nghĩa là xe buýt từ huyện thành cũng có thể chạy thẳng đến đây sao? Hay quá, bọn tôi nuôi gà thả đồi, giờ có thể chở xuống huyện bán dễ dàng rồi. Nhiều thôn dân không kìm được nước mắt, họ đã sống ở đây cả đời, chịu đủ khổ cực vì đường xá đi lại quá khó khăn. Đơn từ gửi lên xin sửa đường bao năm cũng không được duyệt, vì kinh phí trong khu vực luôn eo hẹp. Nhưng hôm nay, nhờ vị ân nhân này, giấc mơ bao lâu đã thành hiện thực. Thôn trưởng, mặt rạng rỡ, nói tiếp, không chỉ vậy đâu. Trương tiên sinh còn hứa rằng, sau khi con đường hoàn thành, công ty của anh ấy sẽ hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho chúng ta. Hơn nữa, anh ấy còn giúp thôn phát triển du lịch. Lúc đó, bà con mình ai cũng sẽ có cuộc sống tốt đẹp hơn. Nào, vỗ tay cảm ơn Trương tiên sinh đi. Tiếng vỗ tay rầm rộ vang lên, không ai giấu được sự cảm kích khi nhìn Trương Dịch. Trong lớp học, bọn trẻ cũng nhảy cẫng lên vui sướng. Cái gì? Thôn mình sắp có đường mới ư? Đúng là tin tuyệt vời, từ giờ mưa gió cũng không sợ, không còn cảnh lầy lội nữa. Còn Lý Tử Khê thì sửng sốt đến mức làm rơi cả quyển sách trên tay. Cô ta biết việc xây một con đường dài 50 km qua núi đèo tốn kém như thế nào. Trước đây, khi vừa nhận công tác tại đây, cô ta cũng từng ấp ủ hy vọng sửa con đường này. Nhưng chi phí quá lớn khiến ý định đó mãi chỉ là ước mơ. Dựa trên các tài liệu đã điều tra, việc tu sửa con đường dẫn vào núi lớn cần một khoản chi phí rất cao. Sau khi tính toán kỹ lưỡng, mọi phương án tiện lợi nhất đều tốn kém hàng trăm triệu. Việc kêu gọi quyên góp từ cộng đồng xã hội cũng không đủ để đạt đến con số này. Lý Tử Khê bất đắc dĩ tự nhủ, đúng là Trương Dịch muốn sửa đường thì sửa thật sao? Cứ như đang lát đường trong vườn nhà anh ta vậy. Suy nghĩ này khiến ấn tượng của cô ta về Trương Dịch dần cải thiện. Có lẽ không phải nhà tư bản nào cũng chỉ nghĩ đến lợi ích của mình. Sau khi phát vật tư cho dân làng, Trương Dịch quay sang hỏi Lâm Vũ Hàm, tối nay tôi ngủ ở đâu đây? Lâm Vũ Hàm ngạc nhiên, che miệng hỏi lại, anh định ở lại đây sao? Nhưng điều kiện núi rừng khắc nghiệt lắm, liệu anh có quen không? Trương Dịch nhún vai, cười đáp, hai cô gái như em và Tử Khê còn chịu được, chẳng lẽ tôi không chịu nổi? Hơn nữa, tôi đến đây chính là để trải nghiệm cuộc sống núi rừng. Lâm Vũ Hàm hơi ngượng ngùng giải thích, em và Tử Khê đều ở trong căn nhà nhỏ cạnh ủy ban thôn. Nếu anh ở lại thì chắc không còn chỗ trống cho anh. Không sao, tôi có mang theo túi ngủ, tôi sẽ ở trong lớp học tạm là được. Trương Dịch đáp tự nhiên. Việc cắm trại giữa núi rừng đối với hắn không phải là cực hình, mà là cơ hội để trải nghiệm cuộc sống dã ngoại thú vị. Hơn nữa, không khí trong lành của vùng núi mang lại cảm giác sảng khoái lạ thường. Lâm Vũ Hàm đỏ mặt gật đầu, nếu anh không ngại thì được thôi. Khi thôn trưởng nghe tin, ông lo lắng đề nghị, làm sao có thể để cậu ở chỗ đó được, cậu về nhà tôi ở đi. Lâm Vũ Hàm vội can ngăn, thôn trưởng à, nhà ông đã bị dột sau những ngày mưa lớn. Nếu Trương Dịch ở đó thì mọi người sẽ không đủ chỗ. Thôn trưởng vẫy tay, nhiệt tình nói, chúng tôi quen rồi, có gì đâu. Nhưng Trương tiên sinh là quý nhân, sao có thể để quý nhân chịu khổ như vậy được. Trương Dịch nhẹ nhàng từ chối, không cần đâu, thôn trưởng. Tôi quen ngủ lều trại rồi, hơn nữa tôi đã chuẩn bị đầy đủ đồ dùng cần thiết, ông không cần lo lắng cho tôi. Hắn chỉ về phía các nhân viên đang sắp xếp đồ đạc từ lều, túi ngủ đến mùng chống muỗi, mọi thứ đều sẵn sàng. Mặc dù đến đây để giúp đỡ, Trương Dịch không quên chăm chút điều kiện sinh hoạt.
Hắn dẫn theo đội thi công của công ty mình để sửa chữa con đường, đồng thời đảm bảo điện nước cho thôn dân được ổn định. Những người dân nhìn đội công nhân dưới quyền hắn làm việc, không khỏi cảm kích. Chỉ trong nửa ngày, họ đã sửa chữa xong các mạch điện hỏng hóc, vá lại những chỗ mái dột. Tuy những căn nhà cũ không đạt tiêu chuẩn, nhưng tạm thời như vậy cũng đã là quá tốt. Khi mọi việc tạm ổn, Trương Dịch còn hứa rằng sau khi con đường được sửa xong, hắn sẽ quay lại giúp bà con xây dựng những ngôi nhà mới. Sự tận tâm này khiến dân làng cảm động và biết ơn. Dưới sự chỉ đạo của hắn, con đường từ Khánh Châu đến Đại Thanh Sơn nhanh chóng được dọn sạch chướng ngại vật. Đội thi công thậm chí còn huy động thêm lực lượng từ các khu vực lân cận để đẩy nhanh tiến độ. Buổi trưa hôm ấy, hơn 50 chiếc xe công trình đồng loạt tiến vào và bắt đầu san lấp, làm sạch sườn núi đang sạt lở. Chỉ trong nửa ngày, các chướng ngại vật trên đường đã được dọn dẹp sạch sẽ, tốc độ làm việc nhanh chóng khiến dân làng Đại Thanh Sơn phải trầm trồ kinh ngạc. Trương Dịch đứng giữa hiện trường, vừa quan sát vừa giao nhiệm vụ. Tiếp theo, tôi giao cho các anh hai nhiệm vụ quan trọng. Thứ nhất, hãy cử một đội đến đây để sửa lại toàn bộ những ngôi nhà có nguy cơ sập và tu sửa lại hệ thống đường bộ trong khu vực. Thứ hai, chúng ta cần lên kế hoạch xây dựng một con đường nhựa ít nhất 4 làn xe, nối thẳng tới đường cao tốc. Tôi muốn đảm bảo rằng vào thời điểm này sang năm, nơi đây sẽ sẵn sàng để khởi công xây dựng một khu sinh thái viên của tập đoàn. Vì vậy, chất lượng con đường phải được ưu tiên hàng đầu, mọi người hiểu chưa? Nghe Trương Dịch nói, Từ Khánh Châu không khỏi ngạc nhiên, hỏi: dự án lớn như vậy sao lại chọn khu vực Đại Thanh Sơn? Cơ sở hạ tầng ở đây quá yếu kém, sao ngài không chọn vùng núi gần thành phố Thiên Hải? Ở đó ít nhất giao thông cũng đã hoàn thiện hơn rất nhiều. Trương Dịch nghe xong, chỉ mỉm cười, ánh mắt hắn nhìn về những căn nhà siêu vẹo phía xa, thở dài. Nếu ai cũng suy nghĩ như vậy thì những vùng núi nghèo khó như Đại Thanh Sơn này mãi mãi không thể phát triển được. Đúng là làm kinh doanh thì cần lợi nhuận, nhưng nếu có thể vừa kiếm tiền vừa giúp đỡ những nơi thực sự cần, thì chẳng phải càng ý nghĩa hơn sao? Nghe vậy, Từ Khánh Châu gật đầu tỏ vẻ đã hiểu. Lâm Vũ Hàm không khỏi vui vẻ lên tiếng với người bạn thân bên cạnh, thấy chưa? Mình đã bảo rồi mà, anh Trương Dịch là người tốt thật lòng, chứ không phải kiểu doanh nhân mưu mô đâu. Lý Tử Khê khẽ hừ một tiếng, đôi mắt nhìn thẳng vào bạn mình, lời nói đầy ẩn ý, thương nhân nào mà không tính toán. Nếu anh ta không có ý đồ gì thì liệu có phải lặn lội đến đây để giúp dân nghèo không? Hãy tự nghĩ thử xem, vì sao anh ta lại chọn nơi này. Vừa nói, cô ta vừa giơ tay chọc nhẹ vào vai Lâm Vũ Hàm, khiến Lâm Vũ Hàm giật mình lùi lại, mặt đỏ bừng. Vũ Hàm đưa tay lên ôm ngực, ánh mắt đầy ngại ngùng. Đừng nói với mình là cậu nghĩ anh ta có ý gì với mình đấy nhé. Lý Tử Khê nhướng mày, tỏ vẻ ngạc nhiên. Lâm Vũ Hàm cúi mặt, đôi má ửng hồng, bất chợt ngẩng cao đầu và nói lớn, đúng vậy. Mình thích kiểu đàn ông như Trương Dịch, vừa đẹp trai, vừa tài giỏi, lại đầy nhiệt huyết, ai mà không thích chứ. Lý Tử Khê nhíu mày khó hiểu trước sự bộc bạch bất ngờ của bạn mình. Nhưng khi nghe Vũ Hàm nói thẳng rằng cô ta thích Trương Dịch, Tử Khê bất giác thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, giọng điệu của cô ta vẫn rất nghiêm túc, Vũ Hàm, mình khuyên cậu nên giữ khoảng cách với anh ta. Làm bạn thì không sao, nhưng nếu tiến xa hơn thì không được đâu. Ý cậu là gì vậy? Lâm Vũ Hàm ngạc nhiên hỏi lại. Lý Tử Khê ghé sát tai bạn, hạ giọng, cậu không biết anh ta nổi tiếng đào hoa à? Nghe đâu trong nhà Trương Dịch có hàng chục cô hầu gái trẻ đẹp, nhiệm vụ duy nhất của họ là phục vụ anh ta. Một người như thế, vẻ ngoài đàng hoàng nhưng bên trong thì không chừng là kẻ biến thái. Lâm Vũ Hàm giật mình, cảm thấy cổ mình lạnh toát. Cô ta lẩm bẩm, mấy tin đồn đó mình cũng từng nghe qua, nhưng không ngờ lại khủng khiếp đến vậy. Vì vậy, sau này cậu tốt nhất nên giữ khoảng cách với anh ta, để tránh bị lợi dụng mà cuối cùng chẳng được gì cả. Lý Tử Khê nghiêm túc khuyên. Tớ biết rồi. Lâm Vũ Hàm gật đầu, ngoài mặt đồng ý, nhưng trong lòng cô ta lại rối bời. Từ sau lần tạm biệt Trương Dịch trên chuyến xe cao tốc, cô ta không thể dứt khỏi hình bóng hắn trong suy nghĩ. Cả trong lòng lẫn ánh mắt, dường như không còn chỗ cho bất kỳ người đàn ông nào khác. Người ta thường nói, khi đã gặp được một người gây ấn tượng quá sâu sắc, những người khác phái sau đó đều trở nên nhạt nhòa. Với Lâm Vũ Hàm, Trương Dịch chính là người như vậy. Trong khi đó, Trương Dịch đang chỉ đạo nhân viên hoàn thiện thủ tục để chuẩn bị khởi công làm đường. Những công việc vụn vặt đã có người phụ trách, hắn chỉ cần bỏ tiền và đưa ra quyết định. Chẳng mấy chốc, mọi việc đã được sắp xếp xong xuôi, dự án sửa đường bắt đầu. Trương Dịch đứng trước cảnh núi non trùng điệp, chìm trong lớp sương mù mờ ảo sau cơn mưa, bất giác cảm thán, thật muốn vào núi khám phá quá. Nói là làm, hắn bước đến trước mặt hai cô gái, nở nụ cười rạng rỡ. Đây là lần đầu tiên tôi đến Đại Thanh Sơn, không biết tôi có thể mời hai cô làm hướng dẫn viên được không? Nghe lời đề nghị của Trương Dịch, Lâm Vũ Hàm vui sướng nhảy cẫng lên, được chứ, em rất rành khu vực này. Những lời cảnh báo trước đó của Lý Tử Khê lập tức bị cô ta ném lên mây. Đây rõ ràng là một người đàn ông đẹp trai, phong độ,
lại còn giàu có. Làm sao thiếu nữ nào có thể cưỡng lại được sức hút này? Lâm Vũ Hàm nghĩ thầm. Lý Tử Khê chỉ biết trợn mắt nhìn bạn mình, bất lực thở dài, tôi không đi đâu, tôi còn có lớp để dạy. Trương Dịch chỉ liếc nhẹ cô ta một cái, không ép buộc. Hắn vốn không phải kiểu người chủ động theo đuổi phụ nữ, huống hồ với địa vị hiện tại, hắn luôn ở vị thế được người khác tìm đến. Quay sang Lâm Vũ Hàm, Trương Dịch mỉm cười nói, vậy được, em chuẩn bị đồ đạc đi, chúng ta cùng khám phá núi rừng một chuyến. Vâng, em đi ngay. Lâm Vũ Hàm vui vẻ gật đầu, trong ánh mắt lấp lánh sự phấn khích. Với cô ta việc có cơ hội cùng Trương Dịch đi chơi là điều không dễ gì xảy ra. Trong thâm tâm, Lâm Vũ Hàm biết rõ đây là một dịp hiếm có. Trong khi cô ta háo hức chuẩn bị, Lý Tử Khê bất ngờ gọi lại. Khoan đã, hai người định vào núi chỉ có hai người thôi sao? Ánh mắt của cô ta liên tục đảo qua lại giữa Trương Dịch và Lâm Vũ Hàm, đầy vẻ dò xét. Cô ta không khỏi lo lắng về tình huống núi sâu rừng thẳm, trai đơn gái chiếc, nếu xảy ra chuyện gì thì đúng là khó lường. Trương Dịch bật cười nhạt, không thèm để tâm, nếu cô không đi cùng, thì đương nhiên chỉ có hai người chúng tôi thôi. Trong lòng hắn ta thầm nghĩ, cô ta nghi ngờ nhân phẩm của mình sao? Đúng là tôi có hơi để ý đến Lâm Vũ Hàm, nhưng nói toạc ra như thế thì cũng không cần thiết. Lâm Vũ Hàm nhanh trí tiến lên, phá tan bầu không khí gượng gạo. Một người vui không bằng nhiều người cùng vui. Trương tiên sinh đã cất công đến đây, chúng ta phải tận dụng cơ hội này chứ. Lâm Vũ Hàm mỉm cười, đôi mắt ánh lên vẻ giảo hoạt. Tôi nghĩ, hay hôm nay rủ cả lớp đi học ngoại khóa luôn nhỉ? Trương tiên sinh, chắc anh sẽ không từ chối làm thầy giáo cho các em trong một buổi học ngoài trời đâu đúng không? Nghe vậy, Trương Dịch khẽ nhìn về phía lớp học tạm thời. Lúc này, giờ học vừa tan, lũ trẻ đang chơi đùa bên trong. Một số em say sưa tạo hình từ cúc áo và cây trúc, mấy đứa trẻ khác thì chơi bắn bi hay đấu thẻ bài dưới mái hiên. Khung cảnh bình dị ấy khiến Trương Dịch cảm thấy quen thuộc một cách kỳ lạ, tựa như hắn đang trở lại tuổi thơ của mình. 20 năm trước, khi còn là một cậu bé học sinh vùng quê, cảnh tượng ở ngôi trường tiểu học làng hắn cũng chẳng khác gì bây giờ. Chỉ có điều, thế hệ của hắn vẫn còn cơ hội bước ra thành phố lớn để học tập và phát triển. Còn lũ trẻ Đại Thanh Sơn này, ngay cả một căn phòng học tử tế cũng không có, làm sao chúng có thể cạnh tranh nổi với những đứa trẻ thành phố trong tương lai. Trương Dịch thở dài, lần này đến đây, ít nhất hắn có thể giúp chúng xây dựng một lớp học khang trang hơn, với mái ngói kiên cố để không còn lo sợ mưa gió, cùng những ánh đèn sáng rực như ban ngày. Nhưng, có những điều hắn không thể thay đổi, chẳng hạn như tương lai của chúng. Dẫu vậy, hắn tin vào một triết lý, cho cá không bằng dạy cách câu cá. Giúp đỡ vật chất chỉ là tạm thời, điều quan trọng hơn là tạo cơ hội để bọn trẻ tự mình thay đổi số phận. Hắn gật đầu nói, được thôi, gọi lũ trẻ lại. Hôm nay chúng ta sẽ học ngoại khóa trong rừng. Tôi sẽ dạy chúng một bài học thật thú vị. Lâm Vũ Hàm cười tươi, nhanh chóng quay về phía cậu bé đang tò mò nhìn họ từ dưới mái hiên. Vương Thiết Trụ, gọi các bạn ra đây. Hôm nay chúng ta sẽ học ngoại khóa trong rừng, mọi người chuẩn bị đồ đạc đi nào. Nghe tin sẽ được đi chơi ngoài trời, lũ trẻ reo hò phấn khích. Chỉ trong chốc lát, từng đứa một hớn hở chạy về nhà lấy đồ chuẩn bị. Khi quay lại, chúng cõng ba lô, xách túi nhựa, đứa nào cũng mang theo đủ thứ đồ dùng kỳ lạ. Trương Dịch tò mò hỏi, mấy đứa mang gì thế này? Lũ trẻ lập tức bày ra trước mặt anh như muốn khoe chiến lợi phẩm. Con mang nồi và đũa. Con có muối và bột ngọt. Con mang nước tương. Lý Tử Khê đứng bên cạnh cười giải thích, trong núi này có nhiều đặc sản lắm. Ngày thường, bọn trẻ hay đi bắt cá, săn thỏ, hoặc hái rau dại về nấu ăn. Với chúng, đó là niềm vui hiếm hoi giữa cuộc sống khó khăn. Lâm Vũ Hàm cũng đã chuẩn bị xong đồ đạc. Cô hào hứng nói, sẵn sàng chưa? Chúng ta vào rừng thôi nào. Lý Tử Khê nhắc nhở, đã báo với thôn trưởng và các phụ huynh chưa? Lâm Vũ Hàm gật đầu, tôi nói với thôn trưởng rồi. Vừa nghe bảo anh Trương Dịch dẫn đội, ông ấy lập tức đồng ý ngay. Ông còn bảo bọn trẻ ở cạnh anh sẽ học được rất nhiều điều bổ ích. Lý Tử Khê bĩu môi, cười trêu, nghe gọi anh Trương Dịch thân thiết quá nhỉ. Trương Dịch bật cười, sao vậy, ghen à? Lý Tử Khê khựng lại, mặt bỗng chốc đỏ bừng, ai thèm ghen chứ? Tôi chỉ nhắc hai người đừng thân mật quá, lỡ làm gương xấu cho lũ trẻ thì sao? Hắn chỉ cười khẽ, làm gương xấu, tôi hơn Vũ Hàm mấy tuổi, cô ấy gọi tôi là anh thì có gì sai. Còn ai kia thì tư tưởng nên thuần khiết hơn một chút đi. Anh, Lý Tử Khê tức giận quay phát đi, nhưng rồi lại thở hắt ra và tiếp tục tổ chức lũ trẻ vào hàng. Trương Dịch đi tiên phong, cùng hai nữ giáo viên dẫn theo vài chục học sinh trong thôn vui vẻ rời khỏi làng, tiến vào núi để dã ngoại. Cảnh sắc thiên nhiên giữa núi rừng hiện ra trước mắt hắn thật sự mới mẻ. Dù quê hương hắn cũng ở vùng nông thôn, nhưng cảnh quan nơi đây lại hoàn toàn khác biệt với sự đa dạng của hệ sinh thái vùng núi. Đặc biệt, không khí trong lành ở đây khiến hắn có cảm giác như mọi bụi bặm và ồn ào của cuộc sống đều được lọc sạch,
trả lại sự yên bình tuyệt đối giữa thiên nhiên. Dẫm lên đôi giày leo núi, Trương Dịch vừa bước đi vừa cảm thán. Khung cảnh tươi đẹp thế này chính là điều mà dân thành phố mơ ước nhưng khó lòng có được. Lý Tử Khê nghe vậy liền bật cười. Con người lúc nào cũng chỉ thấy nơi khác tốt đẹp, mà quên mất chính mình đang ở trong hạnh phúc. Đường Đường là nhà giàu số một quốc gia lại ngưỡng mộ cuộc sống của vùng núi xa xôi, thật đúng là bất ngờ. Trương Dịch chỉ mỉm cười, hỏi lại. Vì sao cô lại thấy bất ngờ? Con người vốn dĩ không thể có tất cả, như cá và tay gấu, khó lòng vẹn cả đôi đường. Lý Tử Khê bĩu môi, phản bác ngay. Ai bảo không thể có cả hai, chỉ cần nuôi một con gấu biết bắt cá, chẳng phải là được rồi sao? Nghe vậy, Trương Dịch bật cười lớn nhưng cũng không tranh luận thêm. Chẳng mấy chốc, họ đến bên một dòng suối nhỏ giữa núi. Lý Tử Khê lập tức chỉ đạo bọn trẻ dựng lều, vì đây là nơi gần nguồn nước, thuận tiện cho việc nấu nướng và nghỉ ngơi sau buổi dã ngoại. Lũ trẻ trong thôn tỏ ra hết sức phấn khích, tự động chia nhau công việc mà không cần ai phải nhắc nhở. Đứa thì lao xuống suối bắt cá, đứa thì vào rừng tìm củi. Với những đứa trẻ lớn lên ở núi rừng, những việc này đã trở nên quen thuộc như ăn cơm hàng ngày. Nhìn thấy nhóm nam sinh cởi áo, sắn quần lao xuống suối bắt cá, Trương Dịch cũng cảm thấy ngứa ngáy. Không kiềm được, hắn liền tháo giày, sắn quần và bước xuống nước tham gia cùng bọn nhỏ. Ông chủ Trương, anh biết bắt cá không đấy? Một cậu bé gầy gò đen nhẻm cười toe toét, để lộ hàm răng trắng tinh. Trương Dịch nhếch môi, tự hào đáp. Kỹ thuật bắt cá của anh đã luyện từ bé rồi nhé. Đừng nhìn bây giờ anh thế này, hồi nhỏ anh còn là kiện tướng bơi lội của làng đấy. Bọn trẻ trêu lại. Thế thì thi tài đi, xem ai bắt được nhiều cá nhất. Trương Dịch hào hứng gật đầu. Được, so thì so, xem ai sợ ai nào. Hòa mình vào thiên nhiên, Trương Dịch như tìm lại bản tính vốn có. Đàn ông dù ở tuổi nào, khi chơi trò bắt cá cũng không khác gì những cậu thiếu niên hồn nhiên. Đặc biệt là với những người từng lớn lên ở nông thôn, sự vui thích ấy lại càng mãnh liệt hơn. Sắn tay áo lên, hắn chăm chú quan sát từng chuyển động nhỏ trên mặt nước, tập trung tìm kiếm bóng dáng con cá. Ở một góc khác, Lý Tử Khê và Lâm Vũ Hàm, vốn là con gái, đương nhiên không tham gia màn bắt cá dưới nước. Hai cô ở lại phụ trách nhóm lửa, đồng thời trông coi an toàn cho bọn trẻ. Nhìn Trương Dịch hăng say dưới nước, Lâm Vũ Hàm không giấu được ánh mắt ngơ ngẩn. Cô ta nhìn anh rồi thốt lên. Thật sự mà nói, bây giờ nhìn anh ấy, chẳng khác gì một cậu thiếu niên lớn xác. Hơn nữa, còn đẹp trai đến mức có thể làm thần tượng xuất đạo ấy chứ. Lý Tử Khê liếc bạn mình, không quên nhắc nhở. Đường Đường là nhà giàu số một quốc gia, vậy mà cậu lại nghĩ anh ấy giống một thiếu niên nghịch ngợm sao? Lâm Vũ Hàm lắc đầu, thở dài bất mãn. Đúng là ông trời không công bằng, sao mọi ưu điểm lại dồn hết vào một người như thế? Đẹp trai, giàu có, lại còn tốt bụng, anh ấy thế này thì làm sao đàn ông khác sống nổi đây? Chắc mấy cô từng gặp anh ấy sẽ không bao giờ thấy ai khác vừa mắt nữa. Lý Tử Khê nghe vậy, khẽ vén tóc rồi thở dài. Anh ấy đâu có tốt như cậu nói. Dù nói vậy, ánh mắt cô lại tránh không nhìn thẳng Lâm Vũ Hàm, bởi mỗi khi nhớ đến gương mặt điển trai của Trương Dịch, tim cô lại đập thình thịch. Trong khi đó, Trương Dịch bận rộn chỉ đạo mọi người. Sau một hồi hoạt động, anh vẫn chưa bắt được con cá nào. Ngược lại, đám trẻ con bên cạnh lại cực kỳ thành công. Một cậu nhóc nhanh nhẹn lặn xuống nước, mất cả nửa ngày mới ngoi lên, trên tay là một con cá to tròn đang giãy giụa. Trương Dịch bật cười cảm thán. Đúng là già rồi, không theo kịp sức của mấy đứa nhỏ nữa. Hắn đâu thể nào như đám trẻ tinh nghịch, vừa chơi đùa vừa nhảy xuống nước bắt cá. Càng không thể làm trò giữa mặt Lâm Vũ Hàm và Lý Tử Khê, chỉ tổ gây ra hình ảnh không đứng đắn. Nhìn này, cháu thắng rồi. Một cậu bé hớn hở giơ con cá lên cao, hô lớn với vẻ mặt đầy tự hào. Chú ơi, bọn cháu thắng rồi, có phần thưởng gì không? Một cậu nhóc nghịch ngợm chạy đến bên Trương Dịch, ánh mắt háo hức chờ đợi. Những đứa trẻ khác cũng nhanh chóng vây lại, đồng thanh hỏi. Đúng đấy, anh có thưởng gì không? Trương Dịch thoáng ngượng ngùng, lúc đi, hắn không chuẩn bị đồ ăn vặt hay quà cáp gì để mang theo. Nhưng không muốn làm bọn trẻ thất vọng, hắn bèn cười xòa. Tất nhiên là có, nhưng anh để phần thưởng ở nơi khác rồi. Lúc về, anh sẽ đãi mọi người một bữa thật ngon, được không? Được ạ, lũ trẻ reo hò, nhảy cẫng lên vui sướng. Với chúng, đồ ăn ngon luôn là niềm hạnh phúc giản dị. Ai ngờ, Lý Tử Khê nghe vậy lại tiến đến, vẻ mặt không mấy vui vẻ. Trương tiên sinh, tôi hiểu anh có ý tốt, nhưng thay vì đồ ăn vặt, anh nên nghĩ đến việc mang lại cho bọn trẻ những thứ thực sự giá trị hơn. Trương Dịch quay sang nhìn cô ta, ánh mắt điềm tĩnh nhưng có chút khó chịu. Cô giáo này dường như luôn giữ thái độ cảnh giác quá mức với hắn. Có lẽ cô ta nghĩ hắn đến Đại Thanh Sơn vì một mục đích nào đó không trong sáng. Suy nghĩ ấy khiến Trương Dịch buồn cười. Hắn nhớ lại lời Lâm Vũ Hàm kể, trước đây cũng có vài người lợi dụng từ thiện để tạo hình ảnh tốt cho bản thân,
khiến Lý Tử Khê luôn đề phòng với những người như hắn. Vậy cô nghĩ tôi nên tặng gì cho bọn trẻ? Chẳng phải chỉ là chút đồ ăn vặt thôi sao, có gì nghiêm trọng đâu. Hắn cười nhạt. Lý Tử Khê vẫn kiên quyết. Bởi vì bọn trẻ không cần đồ ăn vặt, thứ chúng cần là sách vở, văn phòng phẩm, những thứ có thể giúp chúng thoát khỏi nghèo đói, vươn lên trong cuộc sống. Cô ta chỉ vào bộ quần áo hàng hiệu trên người hắn. Bộ đồ anh đang mặc chắc chắn phải trị giá mấy chục triệu, đúng không? Không đâu, cô nhầm rồi. Trương Dịch cười nhẹ, đáp với giọng điềm nhiên, phải thêm một số không nữa. Mà thật ra, tôi chẳng thường mặc đồ rẻ tiền như thế này khi ra ngoài, lần này do vội quá nên chỉ lấy tạm. Lý Tử Khê tức đến nỗi siết chặt tay, cố gắng giữ bình tĩnh, đôi mắt cô ánh lên ngọn lửa phẫn nộ. Anh mặc bộ quần áo trị giá hàng trăm triệu, ăn toàn đồ nhập khẩu cao cấp. Nhưng với bọn trẻ ở đây, đó là những thứ xa xỉ cả đời chúng không thể với tới. Nếu anh để chúng tiếp xúc quá sớm với những thứ ấy, chúng sẽ còn tâm trí nào để quay về với bữa cơm đạm bạc ở nhà. Trước lời chỉ trích gay gắt, Trương Dịch vẫn giữ nụ cười điềm nhiên. Ý cô là chỉ cần giấu chúng, không cho biết thế giới bên ngoài tốt đẹp thế nào, thì chúng sẽ hài lòng với cuộc sống hiện tại, không cảm thấy bất mãn sao? Lý Tử Khê giữ thái độ bình tĩnh, đáp lời. Tôi không bảo phải giấu, nhưng thế giới của anh quá xa vời với chúng. Một người đứng trên đỉnh cao như anh, làm sao có thể hiểu những đứa trẻ vùng núi này thực sự cần gì? Lần này, Trương Dịch bật cười lớn. Cô nghĩ tôi không hiểu sao? Hắn nhìn thẳng vào mắt cô, giọng trầm xuống, cô có biết không, tôi cũng từng là một đứa trẻ lớn lên từ vùng nông thôn nghèo khó. Cái gì? Lý Tử Khê ngỡ ngàng nhìn anh, không tin vào tai mình. Trước mặt cô là một doanh nhân trẻ tuổi, thành đạt bậc nhất cả nước, được ca tụng là thiên tài trong giới công nghệ. Làm sao hắn có thể xuất thân từ một vùng nông thôn nghèo được? Lý Tử Khê nhanh chóng tìm ra điểm bất hợp lý trong logic của Trương Dịch. Trên thế giới này, kỳ tích đương nhiên tồn tại, nhưng đằng sau mỗi kỳ tích đều có những nỗ lực không ngừng của con người. Những câu chuyện dựng nghiệp từ hai bàn tay trắng mà người ta hay thổi phồng, liệu có bao nhiêu phần trăm là sự thật? Huống hồ, Trương Dịch còn trẻ như vậy mà đã sở hữu khối tài sản đáng kinh ngạc. Người giàu dựa vào công nghệ, người nghèo dựa vào may mắn, phải không? Lý Tử Khê mỉa mai, ánh mắt đầy thách thức. Trương Dịch cười xòa, xoa mũi, cách nghĩ của cô thật sắc sảo, đúng là nhanh chóng tìm ra vấn đề của tôi. Nhưng chuyện này, nếu giải thích, e rằng cô cũng khó mà tin. Hả? Anh nói gì mà khoa học với công nghệ? Tôi nghe chẳng hiểu gì cả. Lý Tử Khê bối rối, đôi mắt mở to. Trương Dịch vỗ tay một cái, kiên nhẫn cười, để tôi giải thích thế này. Thế giới này có hàng triệu người tên Trương Dịch, nhưng chỉ có một Trương Dịch đứng trước mặt cô đã thành công. Sự thành công của tôi không đại diện cho tất cả. Đó chỉ là một ví dụ về hiệu ứng kẻ sống sót, không có nhiều ý nghĩa lắm. Nhưng tôi nghĩ, với tư cách là một người đi lên từ nông thôn, tôi có thể hiểu rõ hơn bất kỳ ai về điều mà những đứa trẻ này thực sự cần. Nói xong, hắn chỉ tay về phía lũ trẻ đang chơi đùa bên cạnh. Chúng vui vẻ bắt cá, hái quả dại, bùn đất lấm lem nhưng gương mặt thì ngập tràn niềm vui. Trẻ con chẳng thích học đâu, bản năng của chúng là ham chơi, muốn được ở bên người thân. Nhưng tại sao chúng vẫn đến lớp hàng ngày? Đơn giản thôi, vì nếu không đi học, người lớn sẽ giận. Chúng không hiểu rằng đi học có thể mang lại tương lai. Những lời như học để có tiền đồ của cha mẹ, ông bà chỉ là một điều xa vời, khó mà tưởng tượng nổi. Trương Dịch nhìn Lý Tử Khê, ánh mắt sâu lắng, cô nghĩ sao? Không để chúng thấy thế giới ngoài kia, chỉ để chúng an phận với hiện tại, liệu đó có thực sự tốt cho chúng? Đối mặt với câu hỏi ấy, Lý Tử Khê khẽ nhíu mày. Cái nhíu mày của cô ta toát lên vẻ đẹp nhẹ nhàng, tinh tế, như khiến người ta liên tưởng đến Lâm Đại Ngọc trong văn học cổ điển. Trương Dịch tiếp tục, quê tôi cũng là vùng nông thôn, tôi hiểu rõ bọn trẻ này đang nghĩ gì. Khi còn nhỏ, tôi cũng từng mơ rằng mình sẽ có một tương lai sáng lạn. Lúc đó, tôi và bạn bè còn suy nghĩ ngây thơ rằng mình sẽ vào được những trường đại học danh tiếng như Thanh Hoa hay Bắc Đại. Tôi đã rất cố gắng học hành, bởi tôi hiểu rằng chỉ có con đường học vấn mới giúp tôi đạt được một tương lai tươi sáng. Cuối cùng, tôi thi đỗ Đại học Công nghệ Thiên Hải. Trường đó chỉ là hạng nhì ở thành phố lớn, nhưng đối với quê tôi, nó giống như ánh hào quang chói lọi. Hắn ta chậm rãi kể, ngày tôi vào đại học, tôi tình cờ gặp lại những người bạn cũ, những người từng lớn lên cùng tôi. Hôm đó, chúng tôi ngồi ăn chung một bàn, tôi nhận ra trong số 10 người bạn cũ, chỉ có 2 người được học đại học. Những người còn lại, hoặc bỏ học giữa chừng, hoặc chẳng bao giờ có cơ hội cắp sách đến trường. Cô có biết tại sao họ bỏ học không? Trương Dịch nhìn Lý Tử Khê, vẻ mặt trầm ngâm. Cô gái hơi ngập ngừng, là vì điều kiện kinh tế gia đình không đủ tốt sao? Không hẳn, tuy rằng nông thôn nghèo, nhưng hầu hết các gia đình vẫn cố gắng để con cái được đi học. Lý do thực sự là vì họ nhìn thấy những thanh niên từ thành phố quay về. Họ ăn mặc bảnh bao, nói tiếng phổ thông chưa sõi nhưng trông thật nổi bật.
Và thế là những đứa trẻ nghĩ rằng học hành chẳng mang lại gì, trong khi đi làm ngay thì có thể kiếm tiền nhanh chóng. Những người trẻ từ làng quê đi làm công trở về thường kể lại với dân làng rằng kiếm tiền bên ngoài rất dễ dàng, cuộc sống thì đầy thú vị. Họ ăn mặc bảnh bao, tiêu xài phóng khoáng và không ngừng khoe khoang về những điều mới lạ từ thế giới bên ngoài. Điều này khiến nhiều người vốn đã không hứng thú với việc học hành càng thêm nản chí, quyết định bỏ học để đi làm công theo họ. Lý Tử Khê nghe vậy, hơi sững lại, là người thành phố, cô ta chưa từng chứng kiến những tình huống như thế, nhưng vẫn cố cãi. Như vậy chẳng phải là lỗi của những người làm công trở về sao? Nếu họ không dụ dỗ, những người khác trong làng, nhất là trẻ con, đã không dễ dàng bỏ học. Trương Dịch mỉm cười lãnh đạm, hỏi lại. Cô nghĩ môi trường xung quanh sẽ thay đổi chỉ vì ý chí của một người sao? Lý Tử Khê im lặng, khuôn mặt thoáng đỏ bừng. Đúng là cô ta nói nghe có vẻ đơn giản, nhưng thực tế thì sao? Miệng người khác cô ta không thể kiểm soát được, lấy gì cấm họ không được nói. Trương Dịch tiếp tục. Những người bỏ học đi làm công, đến lúc ra ngoài mới nhận ra thực tế không giống như họ từng nghe kể. Không bằng cấp, không kỹ năng, họ chỉ có thể làm việc trong những nhà máy với điều kiện khắc nghiệt, phải đổi sức lao động lấy từng đồng tiền lương. Họ ở trong những khu trọ chật hẹp, mười mấy người chen chúc trên một chiếc giường tầng. Mỗi ngày làm việc quần quật từ sáng sớm đến khuya, đến mức kiệt sức, đó là thực tế. Hắn ngừng lại một chút, rồi tiếp lời. Nhưng giây phút huy hoàng nhất của họ chính là lúc nhận được tiền lương. Họ trở về quê dịp Tết, ăn mặc tươm tất, tiêu xài hoang phí và kể lại những câu chuyện phồn hoa không có thực từ thành phố. Điều đó lại làm lũ trẻ trong làng ngưỡng mộ, noi theo, sẵn sàng bỏ học để đi làm công. Cứ như thế, vòng lặp này lặp lại không dứt. Ánh mắt Trương Dịch trở nên sâu lắng. Thực tế đau lòng này xảy ra chỉ vì bọn trẻ không có cơ hội tiếp xúc, hiểu biết về thế giới bên ngoài. Chúng không biết thế giới ấy thực sự tàn khốc ra sao. Sau khi nghe Trương Dịch nói, Lý Tử Khê siết chặt nắm tay, ánh mắt đầy quyết tâm nhìn anh, giọng cô ta kiên định. Ý của tôi không phải là không cho bọn trẻ tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Nhưng quá trình ấy cần diễn ra từ từ, để chúng thích nghi một cách tự nhiên. Nếu tiếp xúc với những thứ xa lạ, hào nhoáng quá sớm, chúng sẽ dễ bị cám dỗ và đánh mất cân bằng trong cuộc sống. Anh nhìn xem, lần này anh đến đây đã mang theo rất nhiều vật tư hiện đại, những thứ cao cấp mà bọn trẻ chưa từng được thấy. Điều này sẽ gây ảnh hưởng không tốt đến cuộc sống của chúng. Cô ta tiếp lời, giọng trầm lại. Tôi đã sống trong bóng tối và chưa từng thấy ánh sáng. Vì thế tôi có thể chịu đựng được bóng tối. Nhưng nếu một người đã nhìn thấy ánh sáng rồi, làm sao họ có thể bình thản quay lại bóng tối? Trương Dịch nhìn cô gái trẻ trước mặt, không hề tức giận. Hắn khẽ vỗ vai cô, mỉm cười lắc đầu. Lập luận của Lý Tử Khê nghe qua có vẻ hợp lý, nhưng điều khiến nó trở nên yếu thế nhất chính là tính không thực tế. Hắn hỏi lại, cô bảo vệ bọn trẻ khỏi hiện thực tàn khốc, liệu điều đó có đảm bảo chúng sẽ sống một cuộc đời tốt đẹp hơn không? Tôi nghĩ là không. Giọng hắn trở nên nghiêm nghị hơn. Trẻ con vùng núi vốn dĩ đã xuất phát điểm thua xa trẻ em ở thị trấn, chưa nói đến con cái của những gia đình giàu có. Chúng ta không có quyền chìm đắm trong những mộng tưởng đẹp đẽ. Ngày mưa, nếu không có dù, thì phải tự mình chạy thôi. Hắn tiếp tục, hiểu được thế giới này gian khổ ra sao sẽ giúp bọn trẻ nhận thức tầm quan trọng của việc học và cơ hội thay đổi số phận. Có thể một số đứa trẻ sẽ không chịu được hiện thực ấy, nhưng đó là điều không thể tránh khỏi. Cuộc đời luôn tàn nhẫn như thế, và nó chỉ trao cơ hội cho những người kiên cường, dám đối mặt để thay đổi. Giọng hắn chậm rãi nhưng đầy sức nặng. Cô có biết không, những đứa trẻ lớn lên tự do trong làng quê, không bị bố mẹ hay thầy cô quản thúc, khi trưởng thành, phần lớn đều hối hận vì đã không chăm chỉ học hành. Một số rất ít đạt được thành công, nhưng tuyệt đại đa số đều phải trả giá đắt. Ánh mắt hắn nhìn thẳng vào cô ta, nghiêm túc. Cô nghĩ rằng mình đang làm điều tốt cho bọn trẻ, nhưng thật ra đó chỉ là suy nghĩ của cô lúc này mà thôi. Nói rồi, hắn khẽ chạm nhẹ lên vai Lý Tử Khê, như để xoa dịu sự bướng bỉnh trong cô. Xin lỗi nếu nói hơi thẳng, Trương Dịch cười nhẹ, ánh mắt sắc bén nhìn Lý Tử Khê. Cô Lý, cô có xuất thân tốt, gia cảnh khá giả, đúng không? Nhìn cô trẻ như vậy, chắc chỉ khoảng 20 tuổi. Một người như cô, làm sao hiểu được thế nào là khó khăn của nhân gian? Cách nói của Trương Dịch khiến Lý Tử Khê đỏ bừng mặt. Trước một người từng là ngôi sao của hội nghị biện luận thời đại học, sau này trở thành doanh nhân kiệt xuất, thường xuyên diễn thuyết trước hàng ngàn người, rõ ràng cô ta không thể thắng được về tài ăn nói. Những điều hắn nói trúng tim đen. Thứ nhất, Lý Tử Khê không phải người nông thôn, làm sao có thể hiểu được hoàn cảnh khắc nghiệt mà Trương Dịch từng trải qua. Thứ hai, cô ta vẫn còn là sinh viên, hiểu biết về cuộc sống thực tế của cô ta rất hạn chế, chủ yếu dựa vào lòng trắc ẩn khi nhìn thấy hoàn cảnh khó khăn của bọn trẻ. Nhưng sự thương cảm ấy lại dẫn cô ta đến những suy nghĩ có phần cực đoan. Cuối cùng, Lý Tử Khê nghẹn đến mức không nói được gì, đành bực bội ném lại một câu, dù anh nói hay thế nào, tôi vẫn không đồng tình. Nói xong,
Cô ta vội vàng quay người bước đi, như thể sợ anh sẽ phản bác thêm điều gì nữa. Trương Dịch nhìn bóng lưng cô gái trẻ rời đi mà không nhịn được bật cười. Cô ấy là một cô gái có trái tim tốt. Hắn nghĩ, nếu không, cô ấy đã không tình nguyện đến vùng sâu vùng xa này để dạy học. Nhưng nếu đổi lại là Trương Dịch, hắn thừa nhận mình sẽ chỉ viện trợ vật tư, chứ khó mà ở lại lâu trong một môi trường như thế này. Lý Tử Khê bước nhanh về phía Lâm Vũ Hàm, phồng má thở phì phì rồi lẩm bẩm điều gì đó. Lâm Vũ Hàm nhìn về phía Trương Dịch, không nhịn được mà bật cười, sau đó vẫy tay gọi. Anh Trương Dịch, lại đây nướng cá với bọn em đi. Trương Dịch cười, tháo giày, chân trần bước lên những viên sỏi bên bờ suối, hòa vào không khí náo nhiệt của đám trẻ và hai cô giáo. Lý Tử Khê ngồi cách anh một khoảng, vẻ mặt vẫn chưa nguôi giận, miệng lẩm bẩm điều gì đó. Nhìn thấy cô ta như vậy, một đứa trẻ ngây thơ hỏi, cô Lý, sao mặt cô phồng lên giống hamster thế? Một đứa trẻ khác liền kéo áo cậu nhóc, thì thầm như thể đang nói bí mật, xuyệt. Chắc cô ấy vừa ăn vụng gì đó, đừng nói ra nhé. Cậu bé lập tức ngậm miệng, còn một bé khác cầm miếng cá nướng chạy tới, đưa cho Lý Tử Khê, cô Lý ơi, nếu cô đói thì ăn trước đi ạ. Trương Dịch và Lâm Vũ Hàm phá lên cười. Lý Tử Khê đỏ mặt, cố gắng giữ dáng vẻ nghiêm nghị, không sao đâu, cô, chỉ đau răng thôi, các em cứ ăn đi. Vậy à, một đứa trẻ tỏ vẻ thông cảm, cô yên tâm, lát nữa cháu sẽ nhờ thầy thuốc trong thôn lấy ít thảo dược cho cô. Tiếng cười bên bờ suối càng rộn rã hơn. Mọi người ngồi trên những tảng đá lớn bên dòng suối, nước chảy róc rách hòa cùng tiếng cười đùa. Nồi niêu chén bát đều được mang theo từ nhà, thực phẩm thì bắt được ngay tại con suối nhỏ. Mọi thứ ở đây, từ bếp lửa làm bằng đá đến nguyên liệu từ núi rừng, đều gợi lên cảm giác yên bình, trái ngược hẳn với cuộc sống hiện đại nơi thành thị. Trương Dịch tự tay nướng cá, dù tay nghề không quá khéo léo, thỉnh thoảng cá bị cháy một chút, nhưng không khí ấm áp khiến tất cả trở nên thú vị hơn. Nhìn đám trẻ hồn nhiên ăn uống, Trương Dịch bất chợt lên tiếng, này các bạn nhỏ, đừng chỉ lo ăn nhé. Hôm nay thầy có một bài tập cho các em. Cả lũ trẻ ngẩng đầu lên, mắt sáng rỡ chờ đợi. Bây giờ, từng bạn một sẽ nói cho thầy nghe về ước mơ của mình. Bạn nào có câu trả lời hay nhất, thầy sẽ tặng phần thưởng. Hắn lấy từ trong ba lô ra một chiếc cốc thủy tinh tinh xảo, được chế tác riêng. Chiếc cốc này do một thương hiệu nổi tiếng làm riêng cho Trương Dịch, giá trị không thể định lượng, bởi nó là món đồ chỉ những người đặc biệt mới có được. Lũ trẻ con chăm chú nhìn chiếc cốc xinh đẹp, chế tác tinh xảo trong tay Trương Dịch, đôi mắt chúng lập tức sáng rực lên. Những cánh tay bé nhỏ thi nhau giơ cao, tiếng reo hò vang dội khắp phòng, em trước, em trước. Lý Tử Khê đứng cạnh, lườm Trương Dịch với vẻ bực bội, đôi môi chu lên, lại bày trò gì nữa đây? Dù không biết chiếc cốc đó có ý nghĩa gì, cô ta thừa hiểu thứ Trương Dịch mang ra chắc chắn không phải thứ rẻ tiền. Còn với bọn trẻ, đơn giản là phần thưởng đẹp đẽ kia đủ để chúng hào hứng cạnh tranh hết mình. Trương Dịch nhìn về phía một cậu bé đen nhẻm, gầy gò chính là cậu nhóc bắt cá đã thắng cược hắn lần trước. Hắn mỉm cười hỏi, cậu bạn này, em tên là gì? Cậu nhóc nhỏ thó được gọi tên, liền kiêu hãnh liếc nhìn mấy người bạn bên cạnh, rồi mới đáp lại với giọng đầy tự hào, em tên là Vương Cương, nhưng mọi người hay gọi là Cẩu Đản. Được rồi, Cẩu Đản, vậy hãy nói cho anh nghe, ước mơ của em là gì? Trương Dịch mỉm cười, nhìn cậu nhóc. Cẩu Đản gãi gãi đầu, vừa nghe tới phần thưởng, cậu đã đứng bật dậy vì phấn khích mà quên mất nội dung mình phải nói. Ước mơ, cậu nhóc khựng lại một chút, rồi cắn môi, nghiêm túc nhìn Trương Dịch, ước mơ của em là em gái có thể khỏi bệnh, ba mẹ có thể về nhà với chúng em, để ông nội không phải vất vả ra đồng làm việc nữa. Nghe xong, ánh mắt Trương Dịch thoáng trùng xuống, lòng hắn nặng trĩu. Một ước mơ như thế, có ai nghe mà không xúc động cơ chứ? Nghĩ đến những đứa trẻ ở thành phố lớn, khi được thầy cô hỏi về ước mơ, chúng thường hồn nhiên trả lời rằng muốn trở thành ngôi sao nổi tiếng hay nhà khoa học tài ba. Còn ở đây, những ước mơ sao lại đong đầy những khắc khoải và mong mỏi bình dị đến vậy? Trương Dịch khẽ mỉm cười, gật đầu. Tốt lắm, em nói rất hay, ngồi xuống đi. Tiếp theo nào, ai nữa muốn chia sẻ ước mơ? Những cánh tay nhỏ bé lại đồng loạt giơ cao, bọn trẻ thi nhau kể về những ước mơ của mình. Ước mơ của em là có một chú chó, nhà em chỉ có em và mẹ, ban đêm ngoài trời hay mưa gió, em sợ lắm. Nếu có chó giữ nhà, em sẽ không phải lo kẻ xấu đến nữa. Nhưng mẹ em bảo nhà không đủ tiền nuôi chó. Ước mơ của em là được đi làm cùng ba mẹ. Ba mẹ em chỉ về nhà mấy ngày dịp Tết, rồi lại đi xa. Em lâu lắm rồi không nhớ rõ gương mặt ba mẹ nữa. Ước mơ của em là kiếm thật nhiều tiền, xây những ngôi nhà thật chắc Cẩu Đản làng, để mỗi lần trời mưa không còn ai lo mái nhà bị dột nữa. Bọn trẻ thay nhau nói, những ước mơ hồn nhiên, giản dị nhưng chân thật và đầy cảm xúc. Nghe những điều ấy, mũi Trương Dịch cay cay,
Hắn không khỏi chạnh lòng trước cuộc sống khó khăn của lũ trẻ vùng cao và bỗng nhớ lại tuổi thơ nghèo khó của chính mình. Từng lời bọn trẻ nói khiến hắn như thấy chính bản thân mình trong đó, những nỗi niềm khắc khoải mà chỉ những người từng trải mới thấu hiểu. Hai cô giáo đứng bên, mắt đỏ hoe từ lúc nào. Lâm Vũ Hàn và Lý Tử Khê đều có trái tim mềm yếu, làm sao chịu nổi trước những tâm tư mộc mạc, đáng thương ấy. Bọn trẻ thấy cô giáo khóc, vội vây quanh, lo lắng hỏi. Cô ơi, sao cô khóc vậy? Cô ơi, tụi con nói sai gì hả? Con nói lại nhé. Lý Tử Khê cố gắng nở một nụ cười, dỗ dành. Không sao đâu, các em nói rất hay, chỉ là cô bị bụi bay vào mắt thôi. Lâm Vũ Hàn cũng vội vàng phụ họa. Ừ, đúng rồi, mấy lời các em nói tuyệt lắm, cô chỉ bị cỏ khô làm cay mắt thôi. Nghe vậy, lũ trẻ xúm lại, nhiệt tình thổi bụi trong mắt hai cô giáo. Chúng phồng má thổi, dáng vẻ vừa đáng yêu vừa ngây ngô. Trương Dịch bật cười, lắc đầu, khẽ uống một ngụm nước từ chai khoáng bên cạnh. Một lúc sau, khi bọn trẻ đã yên vị, ánh mắt chúng đồng loạt hướng về phía hắn và chiếc cốc xinh đẹp kia, đầy mong chờ. Lý Tử Khê và Lâm Vũ Hàn cũng tò mò không kém, ai sẽ được nhận chiếc cốc. Khi có phần thưởng, bất kỳ cuộc thi nào cũng dễ dàng khơi dậy sự hứng khởi. Trương Dịch suy nghĩ một lúc, rồi mỉm cười, chậm rãi nói. Hôm nay, tất cả các em đều nói rất hay. Ai cũng bày tỏ được mong muốn sâu thẳm trong lòng mình, khiến anh rất cảm động. Anh hy vọng các em sẽ cố gắng hết sức để biến những ước mơ ấy thành hiện thực. Nhưng anh nghĩ rằng người nói hay nhất hôm nay chính là bạn Lý Tiểu Yến. Anh cầm lấy chiếc cốc nước, bước về phía một cô bé buộc tóc đuôi ngựa, khuôn mặt bầu bĩnh và mỉm cười nói, đây, Tiểu Yến, anh tặng em. Lũ trẻ xung quanh ngay lập tức trầm trồ, ánh mắt nhìn Tiểu Yến tràn đầy ngưỡng mộ. Tiểu Yến vội vàng đứng dậy, đôi má đỏ bừng vì phấn khích. Cô bé phủi nhẹ quần áo rồi bước tới trước mặt thầy Trương. Em cảm ơn thầy Trương. Nhận lấy chiếc cốc nước, Tiểu Yến vui sướng chạy về chỗ ngồi, ôm nó trong tay như một bảo vật quý giá. Lý Tử Khê nghĩ ngợi một lúc, Tiểu Yến chính là cô bé vừa rồi đã chia sẻ ước mơ của mình muốn kiếm thật nhiều tiền để xây những ngôi nhà to đẹp cẩu đàn làng. Ba mẹ của Tiểu Yến đều đi làm thuê ở xa, cô bé ở nhà chăm em gái 3 tuổi và sống cùng ông bà nội. Trong lớp, Tiểu Yến học rất chăm chỉ, có phần thực tế và trưởng thành hơn nhiều so với các bạn cùng trang lứa. Tử Khê bĩu môi, lẩm bẩm. Quả nhiên, anh ta thích những đứa trẻ thực tế. Những đứa trẻ khác nhìn Tiểu Yến với ánh mắt đầy ghen tị, nhưng chúng vẫn không hiểu vì sao mình không được chọn. Sau khi phát quà xong, Trương Dịch quay lại phía cả lớp và hỏi, các em đều có những ước mơ rất đẹp. Nhưng có ai từng nghĩ mình sẽ làm thế nào để biến ước mơ đó thành hiện thực chưa? Lũ trẻ ngơ ngác nhìn nhau, phần lớn đều rơi vào trạng thái trầm tư. Trương Dịch nhìn Tiểu Yến, cô bé như được tiếp thêm động lực, lớn giọng nói, em sẽ học thật giỏi, sau này thi đậu đại học, kiếm thật nhiều tiền. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Tiểu Yến nói rất đúng, chăm chỉ học hành, thi đỗ vào một ngôi trường tốt, tương lai mới có cơ hội thực hiện ước mơ của mình. Các em à, sau này nhất định phải cố gắng rời khỏi vùng núi, đến với thế giới bên ngoài để nhìn ngắm những điều tươi đẹp. Nhưng hãy nhớ rằng, cuộc sống ngoài kia rất khó khăn. Cách duy nhất để các em thay đổi cuộc đời là học hành chăm chỉ từ bây giờ. Bỗng một cậu bé rụt rè lên tiếng. Nhưng học khó lắm anh ơi. Trương Dịch mỉm cười, nhẹ nhàng giải thích. Vậy làm ruộng có khó không? Cày cấy mệt nhọc mấy tháng trời, cuối cùng mới có hạt gạo để ăn. Học cũng vậy, bây giờ các em đang ở giai đoạn gieo trồng. Chỉ cần vượt qua được, sau này các em sẽ gặt hái được quả ngọt. Nếu bây giờ bỏ cuộc vì thấy mệt, tương lai sẽ giống như người lười làm ruộng, cuối cùng chỉ biết chịu đói mà thôi. Lời Trương Dịch đơn giản, dễ hiểu khiến lũ trẻ lập tức gật gù. Lý Tử Khê nhíu mày, nhanh nhảu nói. Các bạn, học hành chăm chỉ đương nhiên rất quan trọng. Nhưng các bạn cũng phải nhớ rằng, thế giới ngoài kia không phải lúc nào cũng đẹp đẽ. Vùng núi của chúng ta cũng có nhiều điều đáng quý mà. Nếu không, tại sao thầy Trương lại đến đây chứ? Trương Dịch nghe vậy chỉ thầm nghĩ trong lòng. Đúng bướng bỉnh thật, tôi đến đây chẳng qua vì muốn tìm nơi yên bình để thư giãn. Chứ bảo tôi chọn sống mãi ở đây, đầu óc tôi phải có vấn đề. Nhưng hắn không nói ra, tránh để hai người lớn tranh cãi làm ảnh hưởng hình ảnh trước mặt bọn trẻ. Trương Dịch quyết định lảng sang chuyện khác. Hắn quay sang hỏi Cẩu Đàn. Cẩu Đàn, em muốn em gái hết bệnh, ba mẹ ở bên cạnh, và ông nội không phải vất vả nữa, đúng không? Em biết phải làm gì để điều đó thành hiện thực không? Cẩu Đàn trầm tư một lát, rồi buồn bã đáp. Cần có tiền, cần rất nhiều tiền. Phải có tiền chữa bệnh cho em gái, mua nhà ở thị trấn, và lo cho cả gia đình, nhưng mà số tiền đó lớn quá, em không kiếm nổi. Trương Dịch lại hỏi một cậu bé khác. Thiết Đàn, còn em thì sao? Thiết Đàn lắc đầu nguầy nguậy, cậu bé mới 6 tuổi, chưa hiểu gì nhiều. Sau này, khi lớn lên và kiếm được tiền,
em có thể mua một ngôi nhà với cánh cổng thật lớn, rồi nuôi nhiều chó giữ nhà cho mình. Mắt Thiết Đản sáng rỡ, vui sướng reo lên. Thì ra có thể làm vậy. Trương Dịch quay về phía lũ trẻ và nói, các em hãy nhớ, kiếm tiền không phải là mục đích cuối cùng của con người. Nhưng trong thế giới này, phần lớn nhu cầu đều cần đến tiền để giải quyết. Dù vậy, trên đời vẫn có những thứ quan trọng hơn tiền, đó là tình cảm của con người, lòng tốt, tình yêu thương, tình thân và tình bạn. Chỉ cần số tiền chúng ta kiếm được là chân chính, không trái lương tâm, chúng ta hoàn toàn có thể tận hưởng nó một cách an lòng. Lý Tử Khê nghe xong, hốt hoảng chen ngang. Thôi được rồi, nói thẳng như thế sẽ khiến bọn trẻ học hư mất, chúng còn nhỏ mà. Trương Dịch xoa tay, cười nhạt, chỉ cần thêm vài năm nữa, tối đa 3 năm thôi. Đại Thanh Sơn sẽ trở thành một địa điểm du lịch nổi tiếng quanh thành phố Thiên Hải. Đến lúc đó, thế giới đầy sắc màu ngoài kia sẽ đổ về đây, cô nghĩ tôi nói sớm sao? Lý Tử Khê tỏ vẻ ngạc nhiên. Mau vậy sao? Đương nhiên rồi, Trương Dịch, ngoài việc không nhanh nhạy trong một số khía cạnh, thì hầu hết mọi chuyện tôi đều quyết đoán và hiệu quả. Hắn ta nở nụ cười tự tin. Tin tôi đi, trong xã hội hiện nay, dạy trẻ nhỏ hiểu giá trị của đồng tiền từ sớm không phải là điều xấu. Nhất là đối với những đứa trẻ ở vùng núi nghèo khó như thế này, Trương Dịch bình thản nói. Quân tử yêu tiền, nhưng phải kiếm tiền đúng cách. Chỉ cần không trái lương tâm, kiếm tiền hợp pháp và chính đáng nên được mọi người tán dương. Lũ trẻ lắng nghe những lời nói của Trương Dịch, đứa nào cũng trầm ngâm. Dù hôm nay chúng chưa thể hoàn toàn hiểu hết những gì hắn nói, nhưng từng câu chữ ấy như để lại dấu ấn sâu sắc trong tâm trí non nớt của chúng. Ý niệm học hành chăm chỉ và nỗ lực kiếm tiền bắt đầu hình thành và khắc sâu trong lòng những đứa trẻ. Lý Tử Khê nghe xong chỉ biết lắc đầu, miệng lẩm bẩm, như vậy không đúng. Không thể lấy tiền bạc làm mục tiêu duy nhất để phấn đấu. Đời người cần phải sống có ý nghĩa hơn thế chứ. Trương Dịch đứng dậy, hướng về phía bọn trẻ nói, chờ xem, chẳng mấy chốc làng chúng ta sẽ có đường nhựa. Đến lúc đó, các em sẽ có thể đi theo con đường ấy mà thấy được thế giới rộng lớn bên ngoài. Đến khi đó, Đại Thanh Sơn của chúng ta cũng sẽ trở thành điểm du lịch tuyệt đẹp. Các em sẽ được gặp gỡ những con người đến từ các thành phố lớn, xem thử họ sống như thế nào. Lũ trẻ vừa nghe xong liền reo lên đầy hào hứng, thật tuyệt vời. Như vậy sẽ có rất nhiều người đến thăm làng chúng ta phải không ạ? Làng mình sẽ đông vui hơn rất nhiều, hay quá. Khi mọi người còn đang vui vẻ, từ xa bỗng vang lên tiếng gọi lớn. Cô giáo Lâm, cô giáo Lý, ông chủ Trương. Đôi tai nhạy bén của Trương Dịch lập tức nhận ra, đó là giọng của trưởng thôn. Anh quay đầu nhìn, thấy trưởng thôn đang hối hả chạy dọc theo con suối, dáng vẻ tràn đầy lo lắng. Trưởng thôn sao lại đến đây? Mọi người cũng ngước nhìn theo hướng ánh mắt của Trương Dịch, quả thật là trưởng thôn đang chạy đến. Khi đến nơi, ông trưởng thôn thở hổn hển, nói với vẻ khẩn trương, hai thầy cô, thằng Cẩu Đản đâu rồi? Cẩu Đản lập tức chạy đến. Trưởng thôn, ông tìm con có việc gì ạ? Trưởng thôn nắm lấy tay Cẩu Đản, nhìn sang Lâm Vũ Hàn và Lý Tử Khê, ánh mắt cũng vô tình lướt qua Trương Dịch. Ông nói, hai thầy cô, bệnh viện huyện báo tin dữ, tình hình của A Đản xấu đi rồi. Mẹ của nó vừa gọi điện khóc, bảo tôi đưa Cẩu Đản đến ngay. Hai thầy cô có thể đi cùng tôi được không? Vì trưởng thôn không quen thuộc thủ tục ở bệnh viện nên muốn nhờ hai giáo viên đi cùng. Nghe vậy, cả hai giáo viên liền sốt sắng. A Đản trở nặng sao? Vậy thì mau lên đường thôi. Cẩu Đản khóc nấc lên, hỏi trưởng thôn. Ông ơi, em gái con sao rồi? Nó không sao chứ? Trương Dịch nhớ mang máng rằng Cẩu Đản từng nhắc đến việc em gái nó bị bệnh, nhưng không rõ là bệnh gì. Nhìn dáng vẻ lo lắng của mọi người, hắn đoán bệnh tình của A Đản rất nghiêm trọng. Hắn hỏi, cô bé bị bệnh gì thế? Lâm Vũ Hàn buồn bã đáp, A Đản bị bệnh bạch cầu, ung thư máu, con bé mới 3 tuổi, vậy mà số phận lại quá tàn nhẫn với nó. Lũ trẻ im lặng, bầu không khí bỗng trở nên nặng nề. Đừng nói nữa, mau đi thôi, Lý Tử Khê hối thúc. Lâm Vũ Hàn dậm chân. Ngốc quá, đường núi bị sạt lở rồi, chúng ta làm sao đi được? Cô ta quay sang nhìn Trương Dịch, nói với vẻ đầy hy vọng, anh Trương Dịch, anh có thể đưa chúng tôi đến bệnh viện huyện được không? Lâm Vũ Hàn tuy rất đơn thuần, nhưng thông minh nhạy bén, không phải dễ dàng đỗ vào một trường đại học danh tiếng ở Thịnh Kinh nếu không có năng lực. Trương Dịch gật đầu. Được, tôi sẽ gọi trực thăng đến ngay. Hắn ta rút điện thoại định gọi phi công, nhưng trưởng thôn vội nói, trong núi không có sóng đâu, điện thoại sẽ không gọi được. Trương Dịch bình thản nói, điện thoại của tôi có thể làm được. Hắn không giải thích nhiều, chiếc điện thoại của hắn là một phiên bản đặc chế, tích hợp hệ thống thông minh Nguyệt Thần. Trên toàn bộ hành tinh này, không có nơi nào mà thiết bị đó không bắt được tín hiệu. Trương Dịch bấm một cuộc gọi, chỉ chưa đầy 3 phút sau, một chiếc trực thăng đã xuất hiện trên bầu trời. Lâm Vũ Hàn và Lý Tử Khê hoảng hốt lên trực thăng, theo sau là Trương Dịch.
Hắn bế Cẩu Đản lên máy bay, rồi quay lại nói với trưởng thôn, nhờ ông dẫn các em nhỏ về nhé. Dù chiếc trực thăng có không gian khá rộng, nhưng cũng không cần thiết phải đưa tất cả mọi người lên. Phía dưới còn vài chục đứa trẻ khác, nhất định phải có người lớn đưa chúng trở về. Trưởng thôn gật đầu, việc có Trương Dịch ở đây khiến ông an tâm hơn nhiều. Mặc dù sống ở vùng núi hẻo lánh, ít thông tin, ông cũng chẳng rõ Trương Dịch rốt cuộc có địa vị lớn đến đâu. Nhưng chỉ cần nhìn cách hắn hành động, trưởng thôn cũng biết hắn là người có năng lực vượt xa bất kỳ ai trong số họ. Được rồi, chuyện của Nhã Đản, tôi giao phó cho mọi người. Chiếc trực thăng cất cánh, Lý Tử Khê nhanh chóng báo địa điểm bệnh viện Nhã Đản nằm ở huyện Thanh Sơn, bệnh viện nhân dân số 2. Ngay sau đó, trực thăng định vị và bay thẳng về phía mục tiêu. Chẳng mấy chốc, chiếc trực thăng đã vượt qua dãy núi mênh mông, chỉ mất hơn 10 phút để đến được thị trấn Thanh Sơn. Người dân trong thị trấn, khi nghe thấy tiếng động cơ trực thăng, đều tò mò ngẩng đầu nhìn lên, ánh mắt đầy kinh ngạc. Chiếc trực thăng đáp xuống sân của bệnh viện, gây ra một cảnh tượng hiếm thấy ở nơi đây. Các bác sĩ, y tá, thậm chí bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đều kéo nhau ra ngoài để xem chuyện gì xảy ra. Trực thăng xuất hiện gần như vậy ở huyện Thanh Sơn là điều chưa từng có. Ngay cả viện trưởng và các lãnh đạo bệnh viện cũng phải vội vã chạy đến để xem rốt cuộc ai đã đến. Khi bước xuống trực thăng, Trương Dịch không vòng vo, anh trực tiếp nhìn một bác sĩ có vẻ là viện trưởng, nói: "Tôi là Trương Dịch, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế. Tôi muốn gặp một bệnh nhân tên gì nhỉ?" Lý Tử Khê nhanh chóng đáp: "Vương Tiểu Hoa." "Đúng rồi, Vương Tiểu Hoa, cô bé mắc bệnh bạch cầu." Cả đám người đứng xung quanh lập tức ngơ ngác. Trương Dịch, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế. Cái tên Trương Dịch, vị tỷ phú giàu nhất quốc gia, đột ngột xuất hiện ở một bệnh viện nhỏ ở thị trấn Thanh Sơn khiến tất cả không khỏi bàng hoàng. Tiếng ồn từ cánh quạt trực thăng vẫn còn vang vọng, quần áo và tóc tai của mọi người bị cuốn rối tung, nhưng những làn sóng dao động trong lòng họ còn mạnh mẽ hơn thế. Viện trưởng sau một lúc mới lấy lại được bình tĩnh, vội vàng nói: "Xin mời ngài đi theo tôi, cô bé ở phòng 3018. Lý Tử Khê và Lâm Vũ Hàn bế theo Cẩu Đản, nhanh chóng chạy về phía phòng bệnh. Trương Dịch bước theo sau, bước chân tuy không vội vã nhưng vẫn đều đặn tăng tốc. Khi đến nơi, hắn dừng lại trước phòng bệnh, không vội bước vào. Nhìn cảnh vật bên ngoài đã đủ để hình dung bên trong thế nào. Hắn quay sang viện trưởng hỏi: "Viện trưởng, ông tên gì nhỉ?" Viện trưởng lập tức đáp: "Chào ngài Trương Dịch, tôi là Vương Thiên Lai." "Viện trưởng Vương, tình trạng của cô bé trong phòng thế nào rồi?" Viện trưởng khẽ giật mình, hỏi lại: "Cô bé là người thân của ngài sao?" Trương Dịch mỉm cười nhạt: "Không, nhưng tôi hy vọng cô bé sẽ khỏe mạnh." Sau một lát suy nghĩ, viện trưởng đáp: "Tình trạng của cô bé hiện tại rất tệ, trước đây đã tiến hành vài ca phẫu thuật, bệnh có vẻ ổn định. Nhưng sáng nay sau khi truyền dịch, tình trạng lại đột ngột xấu đi. Với tình hình hiện tại, có lẽ không khả quan lắm." Nghe đến đây, Trương Dịch đã hiểu phần nào. Hắn hỏi tiếp: "Là do không tìm được tủy phù hợp sao?" Viện trưởng lắc đầu: "Không phải, tủy của mẹ cô bé phù hợp và đã thực hiện ghép tủy vài lần. Nhưng cơ thể cô bé quá yếu, dù có tủy thích hợp cũng không đảm bảo sẽ qua khỏi." Nghe vậy, Trương Dịch gật đầu, hiểu rồi. Hắn bước tới, ra hiệu cho viện trưởng và những người khác đợi ở bên ngoài, không được vào quấy rầy. Lúc này, hắn không có thời gian để xã giao thêm. Giám đốc bệnh viện cùng một nhóm lãnh đạo cấp cao đứng bên hành lang, ánh mắt lộ rõ sự tiếc nuối khi nhìn Trương Dịch, như thể có rất nhiều điều muốn nói nhưng không thể cất lời. Một vị khách giàu có như Trương Dịch xuất hiện ở bệnh viện của họ là cơ hội hiếm có trong đời. Nếu có thể thuyết phục hắn quyên góp một phần nhỏ tài sản để xây thêm phòng bệnh hay mua sắm thiết bị y tế, đó sẽ là một thành tựu lớn trong sự nghiệp của họ. Trương Dịch bước vào phòng bệnh, như dự đoán, một cảnh tượng đầy đau lòng hiện ra trước mắt anh. Trên chiếc giường bệnh là một đứa trẻ nhỏ gầy guộc đến mức không phân biệt được là trai hay gái. Đầu chọc lóc, mặc bộ đồ bệnh nhân sọc xanh trắng, cả người chỉ còn da bọc xương. Điều khiến người ta xót xa nhất là đôi tay, đôi chân của cô bé đã bắt đầu lở loét. Tình trạng của cô bé hiển nhiên đã không thể kiểm soát được nữa. Nếu tiếp tục điều trị tại bệnh viện tuyến huyện này, chỉ e là chờ ngày ra đi. Bên cạnh giường, một người phụ nữ cúi rạp, đôi mắt đỏ hoe vì khóc quá nhiều. Nhìn là biết bà đã trải qua cuộc đời đầy cơ cực. Đôi tay nhăn nheo với làn da sạm đen càng tố cáo những tháng ngày lao động vất vả. Đó chắc hẳn là mẹ của cô bé. Trong phòng bệnh, Lâm Vũ Hàm và Lý Tử Khê đang an ủi hai mẹ con. Cẩu Đản, cậu bé đi cùng, khóc nức nở, trong khi hai cô gái lặng lẽ lau nước mắt. Bác sĩ điều trị chính và y tá đứng một bên, ánh mắt bất lực, rõ ràng họ cũng chẳng còn biện pháp nào để cứu chữa. Trương Dịch chỉ liếc nhìn, rồi nhanh chóng bước ra ngoài mà không nói một lời. Điều này khiến Lý Tử Khê nhìn anh bằng ánh mắt đầy trách móc. Cô vốn hy vọng anh có thể nghĩ cách cứu lấy mạng sống cô bé này, nhưng anh lại thờ ơ quay đi.
Trương Dịch ngồi xuống ghế dài ở hành lang, rút điện thoại ra xem tin tức. Đối với những người lãnh đạo bệnh viện đang vây quanh mình, hắn chỉ khoát tay. Các vị nên làm công việc của mình đi, bệnh viện còn rất nhiều bệnh nhân cần được chăm sóc. Viện trưởng nghe vậy liền cúi đầu cười lấy lòng. Nếu ngài đã nói vậy, tôi sẽ để họ đi làm việc. Nhưng tôi sẽ ở lại, để có gì còn tiện trao đổi với ngài. Làm sao ông ta dám rời đi? Đây là cơ hội quý giá để xây dựng mối quan hệ với Trương Dịch, và nếu thành công, con đường thăng tiến của ông sẽ thênh thang hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, Trương Dịch không hề ngước nhìn ông ta, cũng không có ý định giao tiếp. Không phải vì kiêu ngạo, mà vì anh nhìn thấu bản chất con người này. Viện trưởng này rõ ràng là một kẻ cơ hội. Khi anh hỏi về bệnh tình của bé gái, câu đầu tiên ông ta hỏi lại là cô bé có quan hệ gì với ngài. Một bác sĩ không có lòng nhân từ như vậy, hắn chẳng có hứng thú giao lưu. Một lúc sau, tiếng khóc trong phòng bệnh cũng dần lắng xuống. Lý Tử Khê và Lâm Vũ Hàm bước ra, vừa nhìn thấy Trương Dịch vẫn thản nhiên ngồi chơi điện thoại, Lý Tử Khê lập tức bùng lên cơn giận. Cô ta hừ lạnh một tiếng. Thấy người khác đau khổ thế mà anh vẫn có tâm trạng nghịch điện thoại, đúng là một nhà tư bản tốt bụng. Trương Dịch nghe lời mỉa mai, ngẩng đầu lên, cười nhạt. Ý cô là tôi nên vào trong đó khóc vài tiếng à? Cô nghĩ mỗi ngày trên thế giới có bao nhiêu người chết? Nếu tôi đi thương cảm từng người, e rằng tôi đã khóc chết từ lâu, có khi còn bi thảm hơn cả Lâm Đại Ngọc. Lý Tử Khê tức đến đỏ mặt. Nhưng cô bé mới 3 tuổi, nhìn thấy một đứa trẻ đau đớn trước mặt mà anh vẫn thản nhiên thế sao? Cô bé có quan hệ gì với tôi? Là người thân, họ hàng hay bạn bè của tôi sao? Tôi có nghĩa vụ phải thương cảm, phải lo lắng cho cô bé à? Cô tự buồn là việc của cô, nhưng đừng ép người khác phải giống mình. Không có luật nào yêu cầu tôi phải thương cảm cho người khác, cũng chẳng có quy chuẩn đạo đức nào buộc tôi phải cứu giúp cô bé cả. Nếu cô giỏi như vậy, sao cô không cứu cô bé? Thấy người ta đau khổ mà chỉ biết ngồi khóc, rồi đổ lỗi cho người khác, đừng tự cho mình là đúng nữa. Lý Tử Khê bị lời lẽ sắc bén của anh làm cho nghẹn lời. Khuôn mặt đỏ bừng vì giận dữ, đến mức gần như không thở nổi. Anh, được rồi, việc này không liên quan đến anh nữa. Không liên quan, nếu không phải tôi đưa các người đến đây, cô nghĩ hôm nay mình có mặt ở đây à? Ít nhất cũng phải cảm ơn tôi chứ. Lý Tử Khê bị hắn chọc tức đến mức suýt phát khóc. Đây là lần đầu tiên trong đời cô ta gặp một người đàn ông khiến mình cạn lời như thế. Những người đàn ông khác đều luôn chiều chuộng cô ta, đáp ứng mọi yêu cầu. Còn Trương Dịch thì hoàn toàn trái ngược, chẳng bao giờ để tâm đến cảm xúc của cô ta, thậm chí chỉ cần không hài lòng là anh đáp trả ngay lập tức. Anh đúng là quá đáng. Trương Dịch nhìn cô ta, cười nhạt. Sao thế? Không nói được nữa à? Đây là phép lịch sự của cô sao? Một giáo viên dạy trẻ em về đạo đức và lòng trắc ẩn mà lại không biết nói lời cảm ơn với người đã giúp mình, vậy mà cũng gọi là đạo đức. Tôi. Lý Tử Khê nghẹn ngào, nước mắt lăn dài trên má. Lý Tử Khê cuối cùng không chịu nổi nữa, ôm lấy vai của Lâm Vũ Hàn, bật khóc nức nở. Đây là lần đầu tiên trong đời cô ta gặp phải một người đàn ông cứng rắn như vậy, trực tiếp làm cô uất ức đến mức không nói nên lời. Lâm Vũ Hàn vội vã vỗ lưng cô bạn, an ủi. Được rồi, mình biết cậu buồn vì Tiểu Hoa, nhưng cậu cũng không nên nổi nóng bừa bãi như thế. Cô ta quay sang Trương Dịch, gượng cười nói. Anh Trương Dịch, em xin lỗi thay Tử Khê, cô ấy chỉ là quá đau lòng thôi, anh đừng chấp cô ấy nhé. Trương Dịch nhún vai, cười hờ hững. Không sao cả, nhưng tôi là người nhỏ mọn, cũng không có thói quen chiều chuộng những cô gái bướng bỉnh, hy vọng lần sau cô ấy cẩn thận hơn. Lý Tử Khê nghe xong, suýt chút nữa tức điên lên. Đã vậy, cô ta lại thấy cô bạn thân của mình còn quay sang xin lỗi giúp, cô ta chỉ muốn đập đầu vào tường cho xong. Lâm Vũ Hàn nhìn Trương Dịch bằng ánh mắt mềm mại, giọng nói dịu dàng. Nhưng mà, anh Trương Dịch à, Tiểu Hoa thật sự rất đáng thương. Nhà em ấy chẳng có tiền, cũng không có điều kiện để đến bệnh viện lớn chữa trị. Vì chữa bệnh cho con bé, gia đình em ấy đã tiêu sạch tiền tiết kiệm, thậm chí còn đang nợ nần rất nhiều. Tôi nhìn ra rồi, nếu không thì làm sao lại bị ung thư máu mà vẫn phải điều trị ở một bệnh viện nhỏ thế này, dù đã có chỉ định ghép tủy. Trương Dịch nhét điện thoại vào túi, vẻ mặt vẫn điềm nhiên như không. Lý Tử Khê tức tối, nói với Lâm Vũ Hàn. Cậu đừng nói nữa, anh ta là kẻ máu lạnh, chỉ biết quan tâm đến tiền bạc thôi. Đến Đại Thanh Sơn này cũng chỉ vì muốn kiếm lời. Hắn chẳng bao giờ để ý đến sống chết của người khác đâu. Đúng lúc đó, từ bên ngoài vọng lại một tràng âm thanh ồn ào. Tiếng náo động vang lên từ cuối hành lang, các bác sĩ trong bệnh viện vội vã chạy qua. Một người lớn tiếng báo với viện trưởng Vương Thiên Lai, viện trưởng, có một nhóm người đến từ bệnh viện quân đội số 4 của Thiên Hải. Họ nói đến để đón bệnh nhân. Vương Thiên Lai lập tức biến sắc. Cái gì? Bệnh viện quân đội số 4? Đây là một trong những bệnh viện hàng đầu cả nước. Tuy danh tiếng không phổ biến với người thường,
nhưng đối với giới y tế, đặc biệt là các lãnh đạo bệnh viện thì không ai không biết đến. Trình độ y tế ở đó đạt đẳng cấp quốc tế, nhưng chỉ tiếp nhận những nhân vật có địa vị đặc biệt. Người thường thậm chí còn không biết cánh cổng của bệnh viện ấy ở đâu. Vương Thiên Lai vô thức nhìn về phía Trương Dịch. Rõ ràng, ở nơi nhỏ bé này, chỉ có Trương Dịch mới có khả năng liên hệ đến những người như vậy. Trương Dịch bình thản nói, dẹp đường đi, tôi đã nhờ họ đến đón bệnh nhân rồi. Bệnh của Vương Tiểu Hoa đã trở nên rất nghiêm trọng. Nguyên nhân không chỉ vì tình trạng sức khỏe mà còn do điều kiện y tế kém cỏi ở bệnh viện huyện. Nếu được đưa đến một bệnh viện hiện đại ở thành phố lớn sớm hơn, mọi chuyện hẳn sẽ không tệ như thế. Vì vậy, bây giờ phải đưa em ấy đến nơi tốt nhất để điều trị. Những lời này khiến ngọn lửa giận dữ trong lòng Lý Tử Khê lập tức tan biến. Anh, cô ta nghẹn họng, mọi lời trách móc vừa rồi đều như bị chặn lại. Lúc nãy, cô ta vừa mắng hắn là kẻ vô tâm, chẳng thèm quan tâm đến sống chết của Tiểu Hoa. Nhưng giờ thì sao? Hóa ra hắn đã sắp xếp mọi thứ ổn thỏa từ trước. Chẳng mấy chốc, một nhóm bác sĩ và y tá với thiết bị hiện đại đẩy chiếc giường bệnh chuyên dụng đến nơi. Khi họ nhìn thấy Trương Dịch, một bác sĩ tóc vàng mắt xanh gật đầu chào hắn. Trương Dịch khẽ vẫy tay, ra hiệu cho họ đưa Tiểu Hoa đi điều trị. Rất nhanh chóng, Tiểu Hoa được đội ngũ y tế chuyên nghiệp đến từ Thiên Hải đưa đi. Lâm Vũ Hàn vui mừng nói, cảm ơn anh Trương Dịch, em biết mà, anh là người tốt. Trương Dịch thản nhiên đáp, vừa nãy còn có người gọi tôi là tư bản máu lạnh nữa đấy. Lý Tử Khê đỏ mặt, xấu hổ vô cùng. Nhưng, cái cách anh ngồi nghịch điện thoại thật sự làm người ta tức giận. Thế việc các cô khóc suốt 2 tiếng vừa rồi có tác dụng gì không? Trương Dịch hỏi lại, giọng điềm tĩnh. Lý Tử Khê im bặt. Điều quan trọng là phải hành động, không phải thể hiện mình quan tâm thế nào. Nước mắt không thể cứu được mạng sống của ai. Trương Dịch mỉm cười, mang theo chút châm biếm trong ánh mắt. Nhìn cô sinh viên đại học non nớt trước mặt, hắn thấy vô cùng thú vị. Xin lỗi, lần này là tôi đã hiểu lầm anh. Tôi xin lỗi. Lý Tử Khê cúi đầu, thật thà nhận lỗi. Trương Dịch cũng không chấp nhặt với cô gái nhỏ. Nếu không có chuyện gì nữa, chúng ta đi thôi. Bệnh của em ấy sẽ được chữa khỏi. Tôi phải về tiếp tục giám sát công việc xây dựng ở rừng nguyên sinh của mình. Anh khẽ xoay cổ tay, nói xong liền quay người rời đi. Ngay lúc đó, từ phía sau vang lên giọng nói của mẹ con Cẩu Đản, ông chủ Trương, lần này thật sự cảm ơn anh rất nhiều. Chỉ cần Tiểu Hoa được cứu sống, chúng tôi dù làm trâu làm ngựa cũng sẽ báo đáp ân đức của anh. Thầy Trương, anh đúng là người tốt, em sẽ nhớ những lời anh đã nói. Sau này nhất định em sẽ cố gắng làm việc, kiếm tiền để cả gia đình em có một cuộc sống bình an, hạnh phúc. Trương Dịch quay người lại nhìn hai mẹ con họ, nở nụ cười ấm áp, không cần khách sáo như vậy. Con người không phải cỏ cây, làm sao có thể vô tình. Nhìn Tiểu Hoa như thế, tôi cũng rất đau lòng. Yên tâm đi, toàn bộ chi phí chữa trị sau này tôi sẽ chịu trách nhiệm. Còn số tiền các người đã đóng trước đó, tôi sẽ chuyển khoản lại cho gia đình. Đừng lo lắng về chuyện tiền bạc nữa. Trương Dịch hiểu rõ, một trận ốm nặng với những gia đình nghèo như họ chẳng khác gì một cơn bão tàn phá tất cả, thậm chí đẩy họ đến bờ vực diệt vong. Nhưng với anh, số tiền ấy có lẽ còn chẳng đủ cho một bữa ăn tối sang trọng kiểu Ý. Mẹ con Cẩu Đản nhìn Trương Dịch với ánh mắt không thể tin nổi. Vì chữa trị cho Tiểu Hoa, họ đã vét sạch số tiền dành dụm cả đời, còn phải gánh một khoản nợ lớn. Sau chuyện này, thậm chí Cẩu Đản còn định bỏ học để đi làm trả nợ. Vậy mà Trương Dịch không chỉ gánh toàn bộ chi phí mà còn trả lại khoản tiền họ đã đóng. Người mẹ không kìm nén được cảm xúc, quỳ sụp xuống trước mặt Trương Dịch, kéo theo cả Cẩu Đản cùng quỳ. Ân nhân, thần tiên sống. Thầy Trương, anh thật sự là người tốt nhất trên thế gian này. Trong lòng họ tràn ngập sự biết ơn không lời nào diễn tả được, miệng không ngừng lặp lại những lời cảm tạ. Trong mắt mẹ con họ lúc này, Trương Dịch chẳng khác nào một vị thần. Trương Dịch vội vàng đỡ họ đứng dậy. Không cần làm vậy, sau này chỉ cần sống tốt là được. Hắn không cảm thấy việc này có gì to tát, nhưng anh hiểu với họ, điều đó chẳng khác nào được tái sinh. Cảm giác cứu giúp được một gia đình khiến hắn cảm thấy tự hào, nhất là khi hắn chỉ xem đó là một việc nhỏ nhặt. Cảnh tượng ấy trong mắt hai cô gái Lâm Vũ Hàn và Lý Tử Khê trở nên đặc biệt cảm động, thậm chí còn được họ phóng đại lên gấp bội. Bên trong bệnh viện, nhiều bệnh nhân và người nhà cũng nhìn thấy cảnh này từ xa. Dù viện trưởng đã cho người ngăn lại không để họ quấy rầy Trương Dịch, nhưng khi biết hắn chịu toàn bộ chi phí chữa trị cho một cô bé mắc bệnh bạch cầu, nhiều người không kìm được mà lớn tiếng cầu xin, người tốt ơi, làm ơn cứu gia đình chúng tôi với. Con tôi bị ung thư não 6 tháng nay rồi, cầu xin anh giúp nó với. Chồng tôi bị tai biến, không qua khỏi mất, xin hãy cho chúng tôi một khoản tiền chữa trị. Từng gương mặt, ánh mắt đầy tuyệt vọng và hy vọng đổ dồn về phía Trương Dịch, như thể hắn là vị cứu tinh của họ. Nhìn họ, Trương Dịch chỉ biết thở dài. Hắn không phải là thần thánh, không thể cứu giúp mọi người trên thế giới này được hạnh phúc.
Hắn quay sang viện trưởng Vương Thiên Lai, nói: với những bệnh nhân nặng trong bệnh viện, mỗi gia đình tôi sẽ hỗ trợ 20.000 nhân dân tệ chi phí chữa trị. Nghe thấy vậy, ánh mắt viện trưởng lập tức sáng lên. Ông ta nở nụ cười và đề nghị: ngài Trương, hiện tại thứ mà bệnh viện chúng tôi thiếu nhất không phải tiền viện phí, mà là trang thiết bị y tế. Không biết ngài có thể tài trợ cho chúng tôi một bộ máy móc mới được không? Trương Dịch bình thản hỏi. Một bộ trang thiết bị mới giá bao nhiêu? Viện trưởng nhanh chóng đáp. Không nhiều, chỉ khoảng 200 triệu thôi. Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt nhìn thẳng vào ông ta. Trên cả nước còn biết bao bệnh viện ở những khu vực nghèo khó, thiếu thốn thiết bị y tế, biết bao bệnh nhân nặng cần cứu chữa. Nếu tôi tài trợ cho từng nơi như thế, ông nghĩ liệu có khả thi không? Nói xong, Trương Dịch xoay người bước ra khỏi bệnh viện, không muốn phí lời thêm với người tham lam như vậy. Viện trưởng nhìn theo bóng lưng hắn, gãi đầu. Nhưng nếu vậy chẳng phải cũng tốt sao? Lâm Vũ Hàn và Lý Tử Khê dẫn mẹ con Cẩu Đản đi ngang qua ông ta, ánh mắt họ mang theo vẻ khinh thường. Họ nghĩ, ông ta thật sự coi tiền của Trương Dịch là từ trên trời rơi xuống sao? Trương Dịch cùng họ ra sân, định đưa mẹ con Cẩu Đản trở lại Đại Thanh Sơn. Nhưng mẹ Cẩu Đản khẽ lắc đầu, tôi vẫn nên đến Thiên Hải, tôi muốn ở bên con gái mình. Lúc này nó cần tôi không yên tâm để nó một mình trong bệnh viện. Tình yêu của một người mẹ, dù khó khăn đến đâu, vẫn luôn chọn ở bên con mình. Trương Dịch mỉm cười, nói: cô đã vất vả mấy ngày nay rồi, lần này về nhà nghỉ ngơi một chút đi. Nhân tiện lấy hóa đơn viện phí, mang lại đây để tôi thanh toán. Ở bệnh viện đó có điều kiện y tế và đội ngũ chăm sóc tốt nhất, nhưng chỗ ấy không mở cửa cho người ngoài, nên cô không cần phải quay lại làm gì. Mẹ của Cẩu Đản nghe vậy thì im lặng, lời Trương Dịch nói bây giờ chính là mệnh lệnh, bà không dám ý kiến gì thêm. Đó không chỉ là sự tôn trọng, mà còn là lòng biết ơn sâu sắc đối với hắn. Đúng lúc này, Cẩu Đản đột nhiên lên tiếng: thầy Trương, thầy cô cứ về trước đi, em muốn đi tìm ông nội. Trương Dịch nhìn cậu bé với ánh mắt tò mò. Mẹ Cẩu Đản giải thích: ông nội nó mấy ngày nay đào khoai lang ở nhà, mang lên huyện bán để góp tiền chữa bệnh cho em nó. Nghe vậy, Trương Dịch gật đầu, nói: vậy thì tiện thể đón ông cụ về cùng đi. Thị trấn quê mùa của huyện Thanh Xuyên trông còn tồi tàn hơn cả huyện Linh Khê mà họ vừa rời đi. Những ngôi nhà cũ kỹ, đường phố vắng vẻ, không khí xám xịt. Đã lâu lắm rồi Trương Dịch không đặt chân đến những vùng quê nghèo khó như thế này. Bỗng nhiên, anh lại muốn dạo quanh nơi đây, nơi gợi nhớ về những thị trấn cổ xưa cách đây vài chục năm. Vì vậy, hắn quyết định đi cùng Cẩu Đản và mẹ cậu bé để tìm ông nội của Cẩu Đản, người đang bán khoai lang gần bệnh viện. Lúc này, ông nội của Cẩu Đản đang đứng bên đường với một chiếc xe bò cũ kỹ cách bệnh viện vài cây số. Con bò già kéo xe gầy guộc, lông xám xịt, từng chiếc xương sườn nhô rõ. Trên xe là một đống khoai lang vừa mới được đào từ ruộng lên, củ lớn củ nhỏ lẫn lộn, nhiều củ còn chưa phát triển hoàn chỉnh. Nhưng vì cần tiền chữa bệnh cho cháu gái, ông cụ đành phải thu hoạch sớm để bán. Bầu trời âm u, mưa phùn không ngớt khiến không khí càng thêm lạnh lẽo, ẩm ướt. Người qua đường ai nấy đều vội vàng, chẳng ai buồn để ý đến gánh khoai bên lề đường. Ông cụ không có ô, chỉ mặc một bộ quần áo bạc màu, cũ kỹ. Ông đứng dưới mưa, đôi mắt mệt mỏi nhưng vẫn cố hết sức giao to, bán khoai lang đây. Tuy vậy, dù ông giao lớn thế nào, số khoai trên xe vẫn chẳng vơi đi chút nào. Một lúc sau, một chiếc xe tải nhỏ sơn hai màu trắng đen đột ngột đỗ ngay trước sạp khoai. Mấy người đàn ông mặt mày hung dữ bước xuống xe, đi thẳng về phía ông cụ. Một người lớn tiếng quát: ông già kia, ông không biết ở đây cấm bán hàng rong à? Ai cho ông phép dựng sạp ở đây hả? Ông cụ lập tức sợ hãi, vội vàng cúi người xin lỗi. Các ông ơi, tôi biết lỗi rồi, tôi sẽ dọn đi ngay bây giờ. Dọn? Nói hay nhỉ? Một người trong nhóm chỉ vào con bò già rồi tiếp tục lớn tiếng: ông để con bò này phóng uế lung tung, còn bày hàng không phép, phạt 200.000, nộp ngay. Người đàn ông kia tay cầm một cây gậy, không nói thêm lời nào mà ép ông cụ phải nộp tiền. Ông nội Cẩu Đản vừa nghe phải nộp phạt 200 đồng, lập tức choáng váng, mặt mũi tái nhợt. 200 đồng? Các anh à, tôi bán khoai lang cả ngày cũng chỉ được 10 đồng thôi. Xin các ông thương tình, tôi sẽ đi ngay, lần sau không dám đến nữa, được không? Nhưng lời xin tha của ông cụ chẳng được ai để tâm. Người quản lý chỉ liếc qua ông rồi lạnh lùng nói: chúng tôi không quan tâm mấy chuyện đó, phạm luật thì phải nộp phạt, thế thôi. Nhưng tôi thực sự không có tiền. Các anh ơi, cháu gái tôi đang bệnh nặng, còn nằm viện chờ tiền cứu mạng. Xin các anh thương tình, tha cho tôi đi. Ông cụ gần như hoảng loạn, giọng run rẩy van xin. Nhưng đám người quản lý chẳng buồn để ý. Một người nhếch mép cười mỉa mai, nói nhiều làm gì. Không có tiền thì để con lừa này lại đây. Những kẻ quản lý khác cũng nhanh chóng nhìn ra rằng ông cụ chẳng có mấy tiền bạc trên người. Xe khoai lang cũ kỹ kia cũng chẳng đáng là bao, nhưng con lừa thì lại trông còn tốt.
Một tên có mái tóc nhuộm vàng cười đều, giọng châm biếm, ha ha, tuy hơi gầy một chút nhưng chắc thịt vẫn tốt. Lừa như này chắc được cả 100 cân thịt, đúng là bổ dưỡng mà. Một người khác cũng hùa theo, cười ha hả, đúng đấy, con lừa này giữ lại là hợp lý. Bao giờ ông giao đủ tiền thì chúng tôi trả lại, còn không thì đừng mong. Hai tên quản lý lập tức tiến đến dắt lừa đi. Ông nội Cẩu Đản hoảng hốt, lao tới ngăn cản, giọng khẩn thiết. Các anh ơi, con lừa này già rồi, thịt không ăn được đâu, xin các anh tha cho tôi. Hay là thế này, khoai lang tôi đều biếu các anh hết, các anh lấy hết đi, được không? Nhưng đám người kia chỉ khinh khỉnh cười. Khoai lang của ông mà cũng đòi biếu bọn tôi, thứ rác rưởi này ai mà ăn. Một tên tiến lên đá đổ cả xe khoai lang xuống đất. Những củ khoai văng tứ tung, lấm lem bụi bẩn. Nhìn khoai lang bị hất đi, lòng ông cụ đau nhói. Đây là toàn bộ hy vọng chữa bệnh cho cháu gái ông, vậy mà giờ bị người ta coi như rác rưởi. Đừng làm vậy mà, tôi xin các anh. Ông cụ quỳ xuống, nước mắt giàn giụa, giọng khản đặc. Nhưng đám quản lý chỉ cười khoái chí, bàn tán ồn ào, ha ha, ông già này đúng là buồn cười. Cho ông biết quy định ở đây không phải muốn làm gì thì làm. Một tên còn tỏ vẻ tức giận, không biết điều. Cái này là lỗi của ông, tự làm tự chịu. Nói rồi, hai tên tiếp tục dắt lừa đi. Ông cụ vội lao lên cản đường, nhưng chỉ bị gã tóc vàng đẩy ngã sõng xoài xuống đất. Người qua đường xung quanh nhìn thấy cảnh tượng, ai cũng xì xào bàn tán. Nhưng không ai dám bước tới can thiệp, chỉ đứng nhìn từ xa. Đúng lúc đó, Cẩu Đản cùng Trương Dịch xuất hiện. Từ xa, Cẩu Đản đã nhìn thấy ông mình bị đẩy ngã. Cậu lập tức hét lên, ông ơi! Nhìn thấy ông mình bị đối xử tàn tệ, Cẩu Đản lao thẳng tới, chẳng kịp nghĩ ngợi. Cậu chạy đến trước mặt ông cụ, đỡ ông dậy, rồi quay lại, trừng mắt nhìn đám người quản lý. Mấy người muốn gì? Cẩu Đản gầm lên, đôi mắt bừng bừng lửa giận. Những kẻ quản lý nhìn thấy cậu bé gầy gò lao tới thì cười khẩy. Gã tóc vàng không nói không rằng, vung tay tát mạnh vào mặt Cẩu Đản. Lúc này, Tử Khê và Vũ Hàm mới hiểu rõ chuyện gì vừa xảy ra. Dừng tay, không được đánh người. Hai cô gái vội vàng chạy tới, che chắn cho ông cụ và Cẩu Đản, ánh mắt đầy phẫn nộ. Bọn người kia thấy hai cô gái xinh đẹp bất ngờ xuất hiện thì lập tức ánh mắt sáng rực, không giấu nổi sự tham lam. Ồ, hai mỹ nhân này là ai đây? Lão già kia là người nhà các cô à? Gã tóc vàng dẫn đầu cười khả ố, xoa xoa tay tiến lại gần, giọng nói đầy ác ý. Chúng tôi là thành viên đội quản lý đô thị, dám động vào người của chính quyền sao? Tất cả theo chúng tôi về đồn. Mẹ Cẩu Đản đứng bên cạnh nhìn cảnh tượng mà lo lắng, không xong rồi, bọn họ là loại không dễ đối phó. Bà biết nhóm này chuyên đi gây chuyện, bắt nạt tiểu thương, cậy quyền làm loạn ở huyện thành. Trương Dịch đứng gần đó, đôi mày khẽ trao lại. Hắn vốn đã sống ở những thành phố lớn, từ Thiên Hải đến Thịnh Kinh, nơi nào cũng đầy người chuyên nghiệp và cư xử đúng mực. Nhưng ở đây, sự hỗn loạn và ngang ngược này khiến hắn cảm thấy thật phiền phức. Nhìn cảnh Vũ Hàm và Tử Khê đang bị khi dễ, Trương Dịch không thể khoanh tay đứng nhìn. Hắn ngăn các đồng nghiệp đang định lao vào, bước lên trước một cách dứt khoát. Ê! Hắn lên tiếng, giọng điềm nhiên. Nhóm người quay lại, gã béo dẫn đầu nheo mắt đầy khinh khỉnh, mày là đứa nào mà dám xen vào chuyện này? Chát! Chát! Hai tiếng bạt tai dứt khoát vang lên. Trương Dịch không nói thêm lời nào, tát thẳng vào mặt hai gã gần nhất. Cả hai lảo đảo ngã nhào, mặt mũi đỏ bừng và sưng tấy. Dám đánh người của chính quyền hả? Anh em, xử nó! Gã béo giận dữ quát lên, dẫn đầu lao tới với nắm đấm giơ cao. Nhưng Trương Dịch vẫn bình tĩnh, dễ dàng né cú đấm và phản đòn. Chỉ trong vài chiêu, cả 5-6 gã đàn ông đều nằm bẹp trên mặt đất, mặt đầy vết thương, máu mồm máu mũi chảy ròng. Thật là một đám vô dụng. Trương Dịch rút chiếc khăn tay trắng sạch từ túi áo, lau sạch tay rồi ném thẳng vào thùng rác gần đó. Cử chỉ nhẹ nhàng nhưng đầy sự khinh bỉ, như thể sợ chạm vào những kẻ đó sẽ làm bẩn mình. Tử Khê, Vũ Hàm và Cẩu Đản nhìn anh không chớp mắt. Trời ơi, anh ấy đánh nhau mà cũng đẹp trai thế này. Vũ Hàm phấn khích, mặt đỏ bừng, ánh mắt lấp lánh sự ngưỡng mộ. Ngay cả Tử Khê, người vốn trầm tĩnh, cũng không thể không nhìn hắn thêm vài lần. Người đàn ông này quả thật khác biệt. Trương Dịch quay sang hỏi thăm ông cụ và Cẩu Đản. Ông cụ, Cẩu Đản, hai người không sao chứ? Không sao, không sao, nhưng anh phải đi ngay đi. Đám người này sẽ không để yên cho anh đâu. Ông cụ lo lắng. Trương Dịch bật cười, yên tâm, bọn họ không dám làm gì tôi đâu. À đúng rồi, tôi đã đưa cô bé Tiểu Hoa tới bệnh viện lớn ở Thiên Hải. Qua thời gian nữa là có thể chữa khỏi, không cần lo lắng, bây giờ chúng ta về thôn thôi. Cẩu Đản ra khẽ sững sờ khi nghe những lời của Trương Dịch, đôi mắt ông ngay lập tức ánh lên vẻ kinh ngạc lẫn hy vọng. Anh nói thật sao? Cháu gái tôi thực sự được cứu rồi à? Giọng ông run rẩy hỏi lại.
Cẩu Đản kéo tay áo ông, vui sướng reo lên, đúng vậy, ông ơi, thầy Trương thật lợi hại. Anh ấy bảo con dẫn Tiểu Sướng tới đây, thế là, chỉ trong tích tắc, mọi chuyện đã được giải quyết. À, anh ấy còn hứa sẽ giúp thôn mình làm đường nữa cơ. Lâm Vũ Hàm, đứng bên cạnh, cười tươi như hoa, nói thêm, đúng rồi đó, ông Vương. Trương tiên sinh là ông chủ tập đoàn Thịnh Thế, giàu nhất cả nước, chính là người giàu nhất Hạ Quốc mình đó. Anh ấy nói có thể chữa khỏi bệnh cho Tiểu Hoa thì chắc chắn sẽ làm được. Nghe những lời này, nước mắt ông Vương trào ra như mưa, vừa xúc động vừa không nói nên lời. Ông cụ lắp bắp cảm ơn, cảm ơn ngài. Ngài thật đúng là Bồ Tát sống, quả thật, thật quá may mắn. Niềm vui bất ngờ đến quá đỗi, ông xúc động đến mức không thể diễn tả thành lời. Trong lúc đó, những nhân viên quản lý vừa bị đánh ngã đã cố sức đứng dậy. Trước đó, khi chứng kiến kỹ năng nhanh nhẹn và dứt khoát của Trương Dịch, không ai trong số họ dám manh động. Một gã tóc vàng, đứng đầu đám người, chỉ tay về phía Trương Dịch, tức giận quát, mày là ai mà dám ra tay đánh bọn tao, có biết mày chết chắc rồi không? Trương Dịch chỉ liếc hắn một cái, ánh mắt lạnh lùng như băng, ta chỉ biết, ngươi sắp chết chắc, chính là bọn mày. Lời vừa dứt, tiếng xe ô tô rít lên trong không trung. Một đoàn xe gồm 7, 8 chiếc dừng lại ở con đường gần đó. Từ trên xe, toàn bộ lãnh đạo cấp cao của huyện Thanh Sơn lần lượt bước xuống. Thì ra, ngay khi trực thăng của Trương Dịch hạ cánh tại bệnh viện, tin tức về sự xuất hiện của người giàu nhất cả nước đã lan truyền đến chính quyền địa phương. Đối với lãnh đạo huyện Thanh Sơn, Trương Dịch không khác gì vị thần tài. Họ vội vã kéo nhau đến đây để tiếp đón, lo lắng từng chút nếu chẳng may làm phật ý người đàn ông này. Trương Dịch nhìn đám quan chức, giọng nói lạnh lùng không chứa chút cảm xúc, tôi vừa tận mắt chứng kiến những kẻ tự xưng là quản lý thành phố ngang nhiên bắt nạt người già, trẻ nhỏ và phụ nữ. Tôi hy vọng các vị có thể cho tôi một câu trả lời thỏa đáng. Tôi không muốn chuyện này phải đến tay luật sư công ty tôi giải quyết. Lời nói ấy như lưỡi dao sắc lẹm, các lãnh đạo huyện Thanh Sơn nhìn nhau, bối rối, không ai dám chậm trễ. Huyện trưởng vội vàng bước lên, lau mồ hôi trán, nghiêm túc nói, Trương tổng, ngài yên tâm. Chúng tôi cam đoan sẽ xử lý việc này đến nơi đến chốn, đảm bảo không làm ảnh hưởng đến ấn tượng của ngài về huyện Thanh Sơn. Quay sang vị cục trưởng quản lý đô thị, ông nghiêm giọng, cục trưởng Tôn, chuyện này xảy ra dưới quyền quản lý của cục các anh. Lập tức đưa ra lời giải thích rõ ràng với Trương tổng. Cục trưởng Tôn run rẩy, vội vàng đáp, Trương tổng, mấy người này chỉ là lao động thời vụ. Tôi sẽ sa thải họ ngay lập tức và khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích. Trương Dịch nhếch mép cười lạnh, ánh mắt đầy vẻ cảnh cáo, tôi sẽ còn ở lại đây một thời gian. Dự án của công ty chúng tôi cũng kéo dài vài năm. Tôi không muốn lần tới quay lại mà vẫn thấy bọn chúng nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Lời nói ấy như lời phán quyết, không ai dám thốt lên phản biện nào. Những người quản lý ở huyện thành lập tức tái mặt khi nhận ra đã đụng phải một nhân vật cứng cựa như Trương Dịch. Họ hiểu rằng lần này mình đã chọc nhầm người và tình thế không cho phép họ xem nhẹ. Từng người một sợ hãi cúi đầu, vội vã cầu xin Trương Dịch tha thứ. Các quan chức lớn nhỏ cũng nhanh chóng cam kết sẽ làm theo chỉ đạo của hắn, không dám chậm trễ. Trương Dịch không nói thêm nhiều lời, chỉ dẫn ông của Cẩu Đản quay về nhà. Còn chiếc xe lừa của ông cụ được giao lại cho ông cục trưởng chăm sóc. Trương Dịch dặn, nếu lần sau tôi trở về, con lừa này không tăng thêm 30 cân, ông liệu mà giải thích. Đoàn người cùng nhau đáp trực thăng trở về thôn. Suốt dọc đường, ánh mắt của Cẩu Đản nhìn Trương Dịch ngập tràn sự ngưỡng mộ, như thể hắn là một vị thần. Về đến nhà, Cẩu Đản hớn hở kể với ông và mẹ, ông ơi, mẹ ơi, sau này con nhất định sẽ chăm chỉ học hành, lớn lên trở thành một người tài giỏi như thầy Trương. Nghe những lời này, ánh mắt ông nội và mẹ Cẩu Đản sáng rỡ niềm vui. Trước đây, Cẩu Đản học hành không tốt, thường cho rằng việc học chẳng có ý nghĩa gì, thà vào rừng đào tổ chim còn vui hơn. Nhưng sau khi chứng kiến sự tài giỏi của Trương Dịch, một niềm tin mãnh liệt đã khắc sâu vào tâm trí cậu. Thầy Trương đã từng nói, học hành chăm chỉ chính là con đường để có tương lai, có sức mạnh bảo vệ những người thân yêu của mình. Khi đoàn trở lại thôn, trời đã nhá nhem tối. Mặc dù là mùa mưa, nhưng hôm nay thôn trưởng vẫn cho người tụ họp tại từ đường để tổ chức tiệc chiêu đãi Trương Dịch. Mọi nhà trong thôn mang hết những gì ngon nhất để bày tiệc. Từ thịt khô, đặc sản rừng núi, đến rượu thuốc đều được dọn ra. Ông nội Cẩu Đản xúc động kể cho cả thôn nghe về việc Trương Dịch đã giúp đỡ gia đình mình. Đôi mắt già nua không kìm được những giọt nước mắt biết ơn, cả đời tôi, việc gặp được thầy Trương là điều may mắn nhất. Nếu không có thầy, cháu gái tôi e rằng khó qua khỏi. Thầy Trương, tôi xin kính anh một chén. Trương Dịch vội đứng lên đáp lễ, ông không cần phải khách sáo, đây là trách nhiệm mà tôi nên làm. Những lời khiêm nhường của hắn càng khiến mọi người thêm kính nể. Thực ra, hắn giúp đỡ họ không phải vì nghĩa vụ, mà bởi trong lòng hắn luôn có sự cảm thông và lòng tốt muốn giúp đỡ người khác. Cẩu Đản cũng hào hứng khoe với mọi người, các bác có biết không, ở huyện thành hôm nay,
Từ giám đốc bệnh viện đến các quan chức đều cung kính với thầy Trương, chẳng khác nào con chó vàng nhà em nhìn thấy em vậy. Từ hôm nay, em đã quyết định phải học thật giỏi để lớn lên làm người tài giỏi như thầy Trương. Đám trẻ trong thôn nghe thế, mắt sáng rực lên, đua nhau nói: em cũng muốn làm như thầy Trương, kiếm thật nhiều tiền. Em sẽ mua cả máy bay lớn, chở hết trái cây và gà rừng trong thôn đi bán khắp nơi. Nghe bọn trẻ bày tỏ hoài bão, các bậc phụ huynh chỉ mỉm cười, ánh mắt tràn đầy hy vọng. Dù không biết tương lai ra sao, nhưng chí hướng và sự nỗ lực của bọn trẻ là điều đáng quý nhất. Sự xuất hiện của Trương Dịch tại thôn Đại Thanh Sơn đã mang đến ảnh hưởng chưa từng có. Hắn đáp trực thăng đến, mang theo nhiều vật tư thiết yếu, thậm chí giúp Vương Tiểu Hoa chữa trị căn bệnh bạch cầu tưởng chừng vô phương cứu chữa. Những vấn đề từng khiến người dân thôn Đại Thanh tuyệt vọng, nay được Trương Dịch giải quyết nhẹ nhàng. Hình ảnh mạnh mẽ và tự tin của hắn đã khắc sâu trong tâm trí mỗi đứa trẻ ở đây. Điều đó tiếp thêm động lực cho chúng, khiến chúng quyết tâm phấn đấu, noi theo hắn. Dù không phải ai cũng có thể trở thành một người thành công như Trương Dịch, nhưng việc có một mục tiêu lớn sẽ giúp chúng vươn lên và phát triển hơn trong tương lai. Trương Dịch rất yêu thích cảnh sắc thiên nhiên nơi đây nên quyết định ở lại thêm một thời gian. Sau buổi liên hoan tối, hắn trở về phòng ở tạm thời do thôn ủy sắp xếp. Khi đến, hắn nhận ra căn phòng đã được dọn dẹp kỹ càng. Thậm chí, buổi chiều các thôn dân còn làm một chiếc giường gỗ mới tinh riêng cho hắn. Phòng còn được hun bằng ngải thảo để xua đuổi côn trùng, mang lại mùi thơm dịu mát giúp hắn nghỉ ngơi tốt hơn. Trương Dịch cảm ơn lòng hiếu khách của thôn dân. Đêm đó, hắn nằm trên chiếc giường gỗ, vừa sử dụng điện thoại để sắp xếp các kế hoạch công việc sắp tới. Bản kế hoạch phát triển khu vực Đại Thanh Sơn do chính hắn soạn thảo, nhằm tận dụng tối đa lợi thế địa lý của nơi này. Cách thành phố Thiên Hải vài trăm dặm, vùng núi này có tiềm năng thu hút du khách đến nghỉ dưỡng. Không khí trong lành, hệ sinh thái phong phú với nhiều động vật hoang dã khiến nơi đây trở thành điểm đến lý tưởng cho người dân thành phố. Tuy nhiên, để phát triển du lịch, nhiều vấn đề cần được xem xét kỹ lưỡng, như xây dựng các homestay kiểu nông gia nhạc và một khu làng du lịch lớn. Bên cạnh đó, cần đảm bảo an toàn, phòng ngừa các nguy cơ từ rắn rết, côn trùng ảnh hưởng đến du khách. Trương Dịch cũng nghĩ đến việc xây một ngôi chùa nhỏ trên núi để làm điểm dừng chân cho khách leo núi. Sau khi leo lên đỉnh cao vài trăm mét, du khách có thể tận hưởng không gian yên tĩnh của ngôi chùa, nghe kinh Phật và dâng nén hương cầu an. Ý tưởng này không chỉ giúp thu hút du khách yêu thích sự trải nghiệm mà còn tạo nét đặc sắc riêng cho khu vực. Dù kế hoạch khá phức tạp, Trương Dịch lại xem đó như một trò chơi xây dựng thú vị. Khi hắn đang mải mê với các ý tưởng của mình, cửa phòng chợt mở, một giọng nói trong trẻo vang lên: "Anh Trương Dịch." Hắn ngẩng lên, thấy một cô gái tóc dài, dáng vẻ xinh đẹp đang đứng ở cửa. Chết tiệt, Trương Dịch giật mình. Chẳng lẽ là một mỹ nhân xà xuất hiện giữa rừng sâu? Nhưng ngay sau đó, hắn nghe tiếng cười khúc khích. Lâm Vũ Hàm bước vào, nghịch ngợm làm mặt xấu trêu hắn: "Có dọa anh hết hồn không?" Trương Dịch chỉ biết lắc đầu bất lực: "Em đúng là nhóc con. Đã muộn thế này, sao em chưa đi ngủ?" Bên ngoài, tiếng côn trùng kêu rả rích vang lên giữa không gian tĩnh mịch. Mặc dù là mùa mưa nhưng tiết trời tháng 6 vẫn khá ấm. Lâm Vũ Hàm mặc một chiếc váy ngủ lụa mỏng, làn gió đêm từ cửa sổ len qua vạt áo, tạo nên những gợn sóng dịu dàng. Lâm Vũ Hàm khẽ đỏ mặt, hai tay nhỏ đan vào nhau một cách ngượng ngùng. Cô ngập ngừng hỏi: "Đêm dài như thế này, anh đã quen với cuộc sống ở đây chưa?" Trương Dịch ngẩng lên nhìn cô, mỉm cười: "Còn sớm lắm, anh cũng chưa ngủ được. Nếu em không ngại, lại đây ngồi trò chuyện một chút đi." Nghe vậy, Lâm Vũ Hàm gật đầu rồi tiến đến ngồi cạnh hắn. Cô gái trẻ có dáng người cao ráo, đầy đặn vừa đủ, toát lên nét quyến rũ tự nhiên. Khi ngồi xuống bên cạnh, mùi hương hoa nhài dịu nhẹ từ mái tóc cô thoảng qua khiến Trương Dịch hơi xao động. Thấy hắn đang chăm chú nhìn vào màn hình điện thoại, Lâm Vũ Hàm tò mò nghiêng đầu lại gần: "Anh đang làm gì vậy?" "Đang viết kế hoạch phát triển khu du lịch tương lai cho Đại Thanh Sơn." Trương Dịch đáp, rồi đưa điện thoại cho cô xem. Không chạm tay vào chiếc điện thoại, Lâm Vũ Hàm chỉ ghé sát hơn, mái tóc dài buông xuống ngang vai hắn. Hương thơm từ tóc cô như càng thêm quyến rũ. Oa, kế hoạch chi tiết thật, nếu làm được thế này, Đại Thanh Sơn chắc chắn sẽ trở thành một trong những điểm du lịch lớn nhất khu vực Thiên Hải, cô thốt lên kinh ngạc. Nhưng công trình lớn như vậy chắc tốn nhiều tiền lắm. Cô che miệng, ánh mắt không giấu nổi vẻ sửng sốt, chẳng phải anh đến đây chỉ vì lời nhờ giúp đỡ của em sao? Lẽ nào anh bỏ ra số tiền lớn như vậy chỉ vì chuyện này? Trương Dịch cười nhẹ, giọng điềm nhiên, không đáng là bao, với anh cũng chỉ là chuyện nhỏ thôi. Quan trọng là giúp được người dân nơi đây, đặc biệt là những đứa trẻ. Hắn dừng lại, ánh mắt nhìn thẳng vào cô, nụ cười ẩn chứa ý tứ, còn nữa, đây là việc em nhờ anh giúp mà, làm không tốt, chẳng phải phụ lòng em sao? Nghe đến đây, gương mặt Lâm Vũ Hàm càng thêm ửng đỏ. Cô cúi đầu, giọng nhỏ nhẹ, anh tốt với em quá. Em thật không biết phải làm thế nào để báo đáp anh nữa. Trương Dịch cười khẽ,
giọng trầm ấm, em không cần phải nghĩ nhiều đến vậy đâu. Nhưng nếu muốn báo đáp, em chắc cũng biết cách rồi chứ. Lâm Vũ Hàm run lên, ánh mắt ngập tràn bối rối. Từ lâu cô đã dành cho hắn một tình cảm đặc biệt, nhưng khoảng cách giữa hai người luôn khiến cô không dám thổ lộ. Giờ phút này, trước sự quan tâm ân cần của hắn, trái tim cô đập rộn ràng. Trương Dịch, anh, giọng cô ngập ngừng, ánh mắt long lanh nhìn anh. Trương Dịch khẽ cười, đứng dậy đóng cửa lại, đêm dài thế này, thay vì nghĩ ngợi vu vơ, chi bằng chúng ta tìm chút gì đó thú vị để làm, được chứ? Ánh đèn trong phòng hắt xuống bóng hai người gần sát bên nhau, không gian dần ngập tràn trong cảm xúc riêng tư và ấm áp. Buổi tối tại thôn ủy hội, không khí yên tĩnh lạ thường, ngoại trừ tiếng động phát ra từ căn phòng nơi Trương Dịch tạm trú. Ngay phòng bên cạnh, Tử Khê nằm trên giường, quấn chăn kín mít che cả đầu, cố gắng bịt tai. Vũ Hàm lén ra ngoài lúc nửa đêm, nhưng Tử Khê vẫn đang ngủ say nên không hay biết. Chẳng được bao lâu, những âm thanh từ phòng bên cạnh đã đánh thức Tử Khê. Tiếng cười nói cùng những âm thanh mơ hồ kéo dài khiến cô không tài nào ngủ nổi. Không nghe, không nghe, không nghe. Tử Khê vừa lẩm bẩm vừa đỏ mặt, nhiệt độ trên má cô tăng cao như thể vừa bị luộc chín. Cả đêm tiếng động ấy làm cô trằn trọc, không cách nào chợp mắt. Sáng hôm sau, Trương Dịch mở cửa bước ra, thân thái sảng khoái. Hắn vừa vươn vai vừa nhìn qua căn phòng đối diện vẫn đóng kín cửa. Nhếch môi cười, hắn nhớ lại cảnh Vũ Hàm lặng lẽ quay về phòng lúc trời còn tờ mờ sáng. Cô nàng có vẻ rất thận trọng, vì không muốn ai trong thôn nhìn thấy. Dẫu sao, là giáo viên dạy học trong làng, hình tượng vẫn cần được giữ gìn. Không lâu sau, cửa phòng bên cạnh mở ra, Tử Khê bê chậu rửa mặt bước ra. Trông thấy Trương Dịch, cô lập tức đỏ mặt, trừng mắt nhìn anh rồi hừ một tiếng, nhanh chóng chạy về phía con suối nhỏ để rửa mặt. Trương Dịch đứng ngẩn ra, không hiểu chuyện gì, hôm qua không phải đã giải thích xong mọi hiểu lầm rồi sao? Sao hôm nay cô ấy lại có thái độ này? Hắn nhún vai, cầm đồ dùng cá nhân đi rửa mặt. Dòng suối nhỏ nước trong veo, vừa dùng nước rửa mặt, Trương Dịch vừa cảm nhận sự mát lành mà ở thành phố hiếm khi có được. Hắn tự nhủ, nước ở đây đúng là tinh khiết, về sau phải bảo người giúp việc mang nước này về thành phố dùng. Tử Khê giữ khoảng cách khá xa, vội vàng rửa mặt rồi quay lại phòng. Trong khi đó, Vũ Hàm vẫn nằm trên giường, dù sắc mặt có chút mệt mỏi, nhưng trong ánh mắt cô không giấu được vẻ thẹn thùng xen lẫn niềm vui. Đêm qua mình đã là người của anh ấy, nghĩ đến đây, nụ cười ngọt ngào hiện trên môi Vũ Hàm. Với cô, cảm giác ấy như một giọt mật thấm vào tim. Dẫu vậy, hôm nay cô phải xin nghỉ dạy vì không đủ sức lực để tiếp tục công việc. Nhớ lại sức mạnh vô hạn của Trương Dịch, cô bất giác thở dài, làm sao một cô gái yếu đuối như mình chịu nổi chứ? Khi Tử Khê bước vào phòng, thấy Vũ Hàm đang nằm trên giường, mặt mày ngây ngô cười, cô không nhịn được mà trách, ngốc thật. Bị người ta lợi dụng mà còn cười như thế, cậu đúng là ngớ ngẩn hết chỗ nói. Vũ Hàm không giận, chỉ cười hi hi, cậu đang ghen tị với mình sao, Tử Khê? Cô chống tay lên đầu, nhìn bạn mình đầy ẩn ý, mình thấy hình như cậu cũng thích Trương Dịch đấy, đúng không? Tử Khê giật mình, suýt làm rơi chiếc ly đang cầm trên tay. Cô ta vội quay lưng lại, giấu đi vẻ bối rối. Cậu nói gì vậy? Ai mà thích loại người như anh ta chứ? Đồ phong lưu đảo hòa. Vũ Hàm phì cười, nhưng Tử Khê vẫn tiếp tục nói, vẻ tức giận, cậu có biết anh ta có bao nhiêu bóng hồng không? Nghe nói trong nhà anh ta có hàng trăm cô hầu gái xinh đẹp, mỗi ngày thay đồ để chơi trò cùng anh ta. Chưa kể bên ngoài còn cả ngàn người phụ nữ khác nào là tiểu thư danh giá, minh tinh, người mẫu nổi tiếng, cái gì cũng có. Cô vừa nói vừa hậm hực, nhưng trong lòng không hiểu sao lại cảm thấy bực bội hơn cả. Người đàn ông mà hôm trước ngủ với cậu, đến hôm sau liền quên sạch cậu là ai. Một người như vậy, sao cậu lại dại dột trao cả bản thân mình cho anh ta được? Lý Tử Khê nói, ánh mắt đầy vẻ bực bội. Lâm Vũ Hàm chỉ mỉm cười, khẽ lắc đầu, cậu không hiểu đâu, Tử Khê. Trong đôi mắt Lâm Vũ Hàm lấp lánh một sự mê đắm không cách nào che giấu, kể từ khi gặp Trương Dịch, tôi chợt nhận ra tất cả những người đàn ông mà mình từng quen đều trở nên nhạt nhòa. Thế nên, tôi phải trở thành người phụ nữ của anh ấy. Dù tôi không phải là duy nhất thì đã sao? Thời đại này, còn ai quá quan tâm đến chuyện sống bên nhau bạc đầu đến già nữa. Dẫu đây chỉ là một cuộc gặp gỡ thoáng qua, đẹp như mộng, tôi cũng sẽ không bao giờ hối hận. Lời nói của Lâm Vũ Hàm làm Lý Tử Khê tức đến dậm chân. Cô ta nghiến răng, trách móc, cậu đúng là đồ ngốc. Nhưng Lâm Vũ Hàm chỉ cười, cúi xuống trêu bạn, cậu cứ suy nghĩ thêm đi. Qua vài ngày nữa hoặc là ngay hôm nay anh ấy sẽ rời đi, cơ hội để ở bên một người như Trương Dịch, cả thế giới này có bao nhiêu phụ nữ mơ ước mà không được. Tử Khê đỏ bừng mặt, không chịu nổi, vội cầm sách giáo khoa chạy ra ngoài. Tôi không thèm nghe cậu nói vớ vẩn nữa, đúng là đồ si tình. Sáng nay, Trương Dịch quyết định dạo quanh Đại Thanh Sơn một vòng, nhưng lần này không dẫn theo bọn trẻ,
tránh làm ảnh hưởng đến việc học của chúng. Đồng thời, hắn cũng muốn tranh thủ kiểm tra tiến độ thi công con đường mới. Xây đường thì có gì mà thú vị chứ? Có người từng hỏi vậy. Nhưng với Trương Dịch, xây đường là cả một công trình lớn lao. Hắn đã huy động các đội thi công từ Khánh Châu và những thành phố lân cận cùng nhau triển khai dự án. Hàng trăm chiếc máy xúc hoạt động đồng loạt, quang cảnh thi công chắc chắn sẽ vô cùng hoành tráng. Trước khi rời đi, hắn ghé vào phòng của Lâm Vũ Hàm. Thế nào rồi? Em còn đau không? Trương Dịch ngồi bên cửa sổ, dịu dàng chạm vào khuôn mặt cô, giọng nói đầy sự quan tâm. Lâm Vũ Hàm đỏ mặt, ánh mắt long lanh, giọng nói ngọt ngào, đỡ hơn nhiều rồi. Nhưng chắc phải nghỉ vài ngày mới hoàn toàn khỏe lại. Hôm qua, anh, mạnh tay quá. Lần sau anh sẽ chú ý hơn. Trương Dịch mỉm cười, ánh mắt ấm áp. Hắn biết rõ, sức khỏe tốt đôi khi cũng mang lại những rắc rối nhỏ. Ở nhà, với 5-6 người phụ nữ quanh mình, hắn không gặp vấn đề này. Nhưng lần này, đến Đại Thanh Sơn, những người bạn gái khác không đi cùng, chỉ còn lại cô gái nhỏ nhắn đầy e ấp này, hắn cũng đành bất lực trước sự yếu đuối của cô. Lâm Vũ Hàm khẽ gật đầu, đôi môi mấp máy nhưng không nói thêm gì. Sau bữa sáng, Trương Dịch đi thẳng ra khu vực thi công. Dự án lần này là xây dựng một tuyến quốc lộ dài 50 km xuyên qua đèo, đòi hỏi một lực lượng công nhân và thiết bị khổng lồ. Đây là một công trình quy mô lớn. Khi mặt trời vừa ló dạng, hắn leo lên đỉnh núi, từ xa đã thấy khung cảnh thi công vô cùng sôi động. Hàng trăm chiếc máy xúc săn ủi đường núi, xe tải chở đất đá liên tục di chuyển. Những công nhân mặc đồ bảo hộ màu xanh lam đang miệt mài làm việc, đội khảo sát địa hình thì cắm mốc và đo vẽ bản đồ. Từ Khánh Châu, tổng chỉ huy công trình, tay cầm bản vẽ, đứng thảo luận kế hoạch với nhóm kỹ sư. Nhìn thấy Trương Dịch đến, ông ta vội chạy lại, phía sau là một đoàn người cũng hối hả bước theo. Trương tổng, ngài cũng đến rồi, công trình đã bắt đầu, hiện chúng tôi đang san bằng đường núi. Dự kiến sẽ mất một khoảng thời gian để hoàn thành giai đoạn này. Trương Dịch gật đầu, ánh mắt trầm ngâm, tốt, nhớ đảm bảo cả chất lượng lẫn tiến độ. Thời gian rất quan trọng, nhưng chất lượng còn quan trọng hơn nhiều. Tôi không muốn con đường này vừa xây xong, chỉ vài 3 năm đã nứt vỡ hay thậm chí sụp lún. Đây là đường núi, nếu xảy ra sự cố, sẽ nguy hiểm đến tính mạng người dân, các anh hiểu chứ? Trương Dịch nghiêm túc nhắc nhở Từ Khánh Châu, giọng nói tràn đầy uy quyền. Từ Khánh Châu vội vàng nghiêm mặt cam kết, xin Trương tổng yên tâm. Nếu con đường này có bất kỳ vấn đề gì về chất lượng, tôi nguyện lấy đầu mình chôn dưới đường. Nghe vậy, Trương Dịch mỉm cười, vỗ vai ông ta, có lời này của anh, tôi yên tâm rồi. Dù vậy, tôi vẫn tin tưởng vào năng lực của anh, làm cho tốt. Sau khi con đường hoàn thành, đội xây dựng sẽ vào núi. Việc đầu tiên là sửa lại nhà cửa cho tất cả hộ dân trong thôn Đại Thanh Sơn. Đảm bảo người dân có nơi ở an toàn và ổn định là ưu tiên hàng đầu. Trong thời gian thi công, các anh không được làm ảnh hưởng đến cuộc sống bình thường của dân làng. Nếu họ có yêu cầu gì cần giúp đỡ, nhất định phải hỗ trợ ngay lập tức. Rõ, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ, Từ Khánh Châu nghiêm túc đáp lời. Được, như vậy là tốt, Trương Dịch gật đầu, sau đó một mình rời đi. Hắn không phải là chuyên gia xây dựng, mọi việc liên quan đến công trình, hắn hoàn toàn giao phó cho Từ Khánh Châu. Nhưng hắn tự nhủ, nếu sau này có vấn đề về chất lượng, hắn không ngại chôn Từ Khánh Châu xuống con đường này. Chỉ khi bóng dáng Trương Dịch khuất hẳn, cả đội ngũ kiến trúc và kỹ sư của công ty Vĩnh An mới thở phào nhẹ nhõm. Một kỹ sư lau mồ hôi trên trán, cảm thán, Trương tổng đúng là một người rộng lượng và vĩ đại. Ở một nơi khó khăn như thế này, chi phí xây dựng đội lên cao ngất ngưởng. Vậy mà anh ấy chẳng mảy may do dự, đầu tư hơn 1 tỷ mà không hề chớp mắt. Mấy ai có tầm nhìn và lòng nhân ái như vậy? Đúng vậy, một người khác tiếp lời, Trương tổng không chỉ quyên góp vật tư mà còn tài trợ việc phát triển toàn khu vực. Nếu các đại gia khác trong cả nước học theo anh ấy, chắc hẳn chúng ta đã đạt được mục tiêu giàu có toàn diện từ lâu. Từ Khánh Châu nhìn theo bóng dáng xa dần của Trương Dịch, đầy cảm khái, Trương tổng chưa bao giờ quên những người yếu thế. Anh ấy thực sự là một doanh nhân có tấm lòng bao la. Cả đội ngũ công trình cúi đầu thật sâu, bày tỏ lòng kính trọng. Người ngoài có thể hoài nghi hành động của Trương Dịch, cho rằng hắn đang cố gắng đánh bóng tên tuổi. Nhưng những người trực tiếp tham gia dự án đều hiểu, chi phí hơn 1 tỷ này, nếu đầu tư vào một lĩnh vực khác, có thể nhanh chóng mang lại lợi nhuận gấp 5, gấp 6 lần. Chỉ vì lòng trắc ẩn với những người dân vùng núi khó khăn, hắn mới sẵn lòng bỏ ra một khoản lớn như vậy. Trương Dịch ở lại Đại Thanh Sơn một thời gian. Ban ngày, hắn tận hưởng cuộc sống yên bình giữa núi rừng, ban đêm hắn dạy học thay các giáo viên thiếu thốn tại đây, truyền đạt tri thức cho lũ trẻ trong thôn. Trường học trong vùng chỉ có vài giáo viên trình độ sơ cấp và 2 cô giáo trẻ, Lâm Vũ Hàm và Lý Tử Khê. Với kiến thức từ Đại học Công nghiệp Thiên Hải, Trương Dịch không gặp khó khăn gì khi giảng dạy cho học sinh tiểu học. Nhưng điều hắn truyền đạt không chỉ là tri thức sách vở. Hắn dạy bọn trẻ về giá trị sống, cách đặt mục tiêu và xây dựng cuộc đời ý nghĩa.
Các em phải học để hiểu biết, để có sức mạnh bảo vệ những người mình yêu thương và vượt qua khó khăn, hắn nói. Những bài giảng của Chương Dịch không chỉ sâu sắc mà còn gợi mở suy nghĩ. So với kinh nghiệm sống của hắn, những điều Lâm Vũ Hàm và Lý Tử Khê từng dạy bọn trẻ có phần đơn giản và thô sơ hơn. Chương Dịch không chỉ truyền dạy tri thức, anh còn truyền cảm hứng sống, gieo vào tâm trí bọn trẻ những hạt mầm hy vọng cho tương lai. Bọn trẻ nghe bài giảng mà đầu óc lơ mơ, gần như không nhớ nổi điều gì. Nhưng Chương Dịch thì khác, xuất thân từ nông thôn, hắn rất hiểu những đứa trẻ vùng núi này. Hắn biết chúng thích nghe điều gì và cách nào để truyền đạt mà chúng có thể tiếp thu. Trong các buổi dạy, Chương Dịch thường dành nửa thời gian để truyền đạt kiến thức sách vở, nửa thời gian còn lại kể những câu chuyện về triết lý cuộc sống. Chính cách giảng dạy này đã khiến bọn trẻ vô cùng yêu thích, thậm chí còn hơn cả sự yêu mến dành cho những giáo viên khác như Lý Tử Khê. Lâm Vũ Hàm tỏ vẻ tự hào, khoanh tay nói, đương nhiên rồi, đây là anh Chương Dịch của chúng ta mà. Ở ngoài kia có biết bao người mơ ước được nghe anh ấy giảng dạy một buổi, dù có bỏ ra bao nhiêu tiền cũng không dễ dàng có được cơ hội này đâu. Hi hi, nhờ may mắn lắm chúng ta mới được hưởng cái đấy. Lý Tử Khê bĩu môi, hừ nhẹ, hắn chắc không ít lần truyền đạo thụ nghiệp cho cậu chứ gì. Mặt Lâm Vũ Hàm lập tức đỏ bừng, ánh mắt lấp lánh như đang suy tính điều gì. Cô cúi xuống thì thầm vào tai Quả Mận Khê, giọng nghịch ngợm, hay chúng ta chọn một ngày để anh ấy dạy riêng cậu luôn nhỉ? Lý Tử Khê giật mình, vội lùi lại vài bước, mặt đỏ bừng, chuyện của các người thì đừng lôi tôi vào. Tôi không phải loại con gái tùy tiện như vậy đâu. Lâm Vũ Hàm bĩu môi, chế giễu, cậu cứ tùy tiện đi mà. Bỏ qua cơ hội lần này thì sẽ chẳng còn lần nào nữa đâu. Những cơn mưa lớn kéo dài ở Đại Thanh Sơn đã khiến con đường duy nhất dẫn vào vùng núi này bị sụp lún nghiêm trọng. Không chỉ Lâm Vũ Hàm nhờ Chương Dịch giúp đỡ, mà trước đó, người dân nơi đây cũng đã cầu cứu truyền thông và chính phủ. Tuy nhiên, vì Đại Thanh Sơn quá hẻo lánh, lại thêm tình hình đường xá phức tạp, nên khi thời tiết xấu, không ai đến được đây. Mãi đến khi trời quang mây tạnh, không khí dễ chịu hơn, các đoàn truyền thông mới nhớ đến nơi này. Một nhóm phóng viên và vài doanh nhân mang theo vật tư đã đến để ghi lại tình hình khó khăn của vùng núi, đồng thời thể hiện tinh thần từ thiện. Trên xe buýt, phóng viên trong trang phục chỉnh tề nhìn vào ống kính, sốt sáng nói, thưa quý vị khán giả đang theo dõi qua màn hình, chúng tôi sắp tiến vào địa phận Đại Thanh Sơn. Dựa theo thông tin từ người dân, những cơn mưa lớn liên tiếp vừa qua đã gây ra tình trạng sụp lún nghiêm trọng trên con đường duy nhất dẫn vào vùng núi này. Đây vốn là con đường đã tồn tại hơn nghìn năm mà chưa từng được sửa chữa đúng cách. Có thể thấy, người dân Đại Thanh Sơn đang phải sống trong hoàn cảnh khốn khó đến mức nào. Chúng tôi sẽ ghi nhận tình hình thực tế để mang đến một cái nhìn rõ nét về cuộc sống của họ. Khi phóng viên đang phát biểu, xe buýt bất ngờ dừng lại. Chuyện gì thế? Sao lại dừng? Phóng viên thắc mắc. Tài xế đáp, phía trước đang thi công, đường bị phong tỏa rồi. Phóng viên tò mò nhìn ra phía trước và sững sờ. Con đường cũ kỹ lầy lội giờ đây đã được phủ đầy máy móc hiện đại. Hàng trăm xe công trình và máy xúc đang hoạt động hết công suất để sửa chữa đường xá. Khung cảnh trước mắt khiến cả đoàn phóng viên lặng người. Phóng viên không giấu được sự phấn khích, giọng nói dồn dập, thưa quý vị khán giả, chúng tôi vừa bất ngờ chứng kiến công trường khẩn cấp sửa chữa tại khu vực núi Đại Thanh. Phải chăng chính quyền huyện Thanh Sơn đã nhận thấy khó khăn của người dân nơi đây và quyết định trích ngân sách để sửa đường? Cô gái nhanh chóng nhận ra đây chính là một tin tức lớn. Sửa chữa đường núi, đặc biệt tại vùng núi hiểm trở như Đại Thanh Sơn, chắc chắn là một dự án vô cùng hoành tráng. Phóng viên lập tức xuống xe để ghi hình. Theo sau cô là các doanh nhân vừa đến trao tặng hàng cứu trợ, họ tò mò bước xuống, tròn mắt nhìn khung cảnh hoành tráng trước mặt. Trên con đường núi gồ ghề và cũ kỹ, hàng trăm chiếc xe công trình cùng lực lượng công nhân đang hối hả làm việc. Máy xúc hoạt động hết công suất, đào đất từ sườn núi để mở rộng lòng đường. Những khoảng trống bên đường cũng được nhanh chóng gia cố. Một người trong đoàn thốt lên kinh ngạc, trời đất, đây là dự án mở rộng đường núi sao? Một người khác tiếp lời, nhưng con đường này kéo dài đến cả trăm cây số, chắc chắn không phải dự án nhỏ. Liệu huyện Thanh Sơn có đủ tiền để làm dự án lớn thế này không? Nhìn quy mô mà choáng. Những người xung quanh bàn tán rôm rả, ánh mắt lộ rõ vẻ kinh ngạc. Phóng viên nhanh chóng hướng máy quay về phía mình, tươi cười nói, quý vị khán giả, chúng tôi đang ghi nhận một sự kiện bất ngờ và ấm lòng tại Đại Thanh Sơn. Hóa ra chính quyền địa phương đã không quên người dân vùng núi xa xôi này, họ đã bắt tay vào giải quyết những khó khăn lâu nay. Ngay lúc đó, một nhóm kỹ sư mặc đồng phục từ phía công trường tiến lại gần. Ánh mắt của phóng viên sáng lên, cô lập tức nhận ra đây là những người phụ trách dự án. Cô vội tiến tới hỏi, xin chào anh có thể cho biết các anh là đơn vị nào không? Người dẫn đầu nhóm, từ Khánh Châu, mỉm cười chuyên nghiệp, trả lời, chào cô, chúng tôi là nhân viên của công ty Vĩnh An, trực thuộc Thịnh Thế Tập đoàn, thành phố Thiên Hải. Nghe vậy, phóng viên gật đầu hiểu ý, Vĩnh An là công ty lớn tại Thiên Hải, nổi tiếng với những dự án xây dựng quy mô.
Các anh đang sửa chữa đường núi phải không? Cô hỏi tiếp. Đúng vậy, Từ Khánh Châu trả lời. Chúng tôi đang thi công một con đường dài 53 km, nối từ trung tâm Đại Thanh Sơn tới tuyến cao tốc gần huyện Thanh Sơn. Phóng viên không giấu được sự ngưỡng mộ. Vậy đây có phải dự án của chính quyền địa phương không? Có phải được cấp trên chỉ đạo không? Nghe câu hỏi, Từ Khánh Châu và các kỹ sư cười nhẹ. Ông ta lắc đầu đáp, không phải. Đây là chỉ đạo trực tiếp từ Tổng Giám đốc Tập đoàn Thịnh Thế, ông Trương Dịch. Chỉ cần nhắc đến cái tên này, phóng viên cùng đội ngũ quay phim liền bừng sáng ánh mắt. Cái tên Trương Dịch giờ đây đã trở thành biểu tượng quốc gia. Một tỷ phú công nghệ, người giàu nhất Hoa Hạ và là thần tượng của hàng triệu người trẻ tuổi. Vậy ông Trương Dịch đã chỉ đạo các anh phát triển dự án gì tại đây? Cô hỏi tiếp. Từ Khánh Châu hướng về máy quay, giải thích, khi biết về tình hình khó khăn tại Đại Thanh Sơn, ông Trương Dịch đã đích thân mang vật tư cứu trợ đến đây. Sau đó, nhận thấy con đường núi đã xuống cấp nghiêm trọng và ngân sách địa phương không đủ để sửa chữa, anh ấy quyết định tự bỏ tiền túi, tài trợ toàn bộ chi phí để xây dựng tuyến đường này. Mục đích là giúp người dân vùng núi có cuộc sống tốt hơn. Những lời này khiến mọi người có mặt không khỏi cảm động và trầm trồ. Một doanh nhân tài năng và giàu có như Trương Dịch không chỉ đầu tư vào những dự án khổng lồ mà còn dành cả tâm huyết để giúp đỡ người dân nghèo ở nơi hẻo lánh nhất. Về việc phát triển các hạng mục sắp tới để hỗ trợ thôn dân vùng Đại Thanh Sơn cải thiện kinh tế, có thể chúng tôi sẽ triển khai một số dự án dựa trên điều kiện địa phương, Trương Dịch trả lời. Phóng viên hào hứng hỏi, có phải các anh định xây dựng một khu du lịch sinh thái ở đây không? Cụ thể thì hiện tại tôi không rõ lắm. Nhiệm vụ chính của chúng tôi là hai việc. Thứ nhất, xây dựng một tuyến đường núi chất lượng cao. Thứ hai, hỗ trợ bà con tái thiết lại nhà cửa. Nghe những lời này, các doanh nhân đi cùng đều không khỏi cảm thán. Họ nhìn lại xe mình chở nào mì gói, nào nước khoáng cùng các nhu yếu phẩm khác, rồi nhìn sang đội công trình quy mô lớn của Trương Dịch, một sự khác biệt quá rõ ràng. Nhiều người trong nhóm doanh nhân thầm nghĩ, lần này họ đến đây một phần vì muốn làm từ thiện, nhưng cũng không thiếu mục đích quảng bá hình ảnh cho công ty. Trong khi đó, Trương Dịch lại thực hiện những việc lớn lao, bền bỉ trong âm thầm, chẳng hề thấy báo chí đưa tin. Nếu không phải hôm nay phóng viên đến phỏng vấn, có lẽ những việc anh ấy làm ở nơi hẻo lánh này vẫn còn lâu lắm mới được mọi người biết đến, một doanh nhân bụng phệ cảm thán. Người như Trương Dịch mới là làm từ thiện thực sự. Một nữ doanh nhân không phục, bĩu môi, biết đâu anh ta cũng chỉ làm màu thôi. Ngay lập tức, một người khác phản bác, làm màu. Cô có biết để xây một con đường núi 50 km như thế này phải tốn bao nhiêu tiền không? Tôi có người em rể làm công trình, cỡ này phải tốn hàng trăm tỷ đồng. Cô sẽ bỏ hàng trăm tỷ chỉ để làm màu à? Nghe đến con số ấy, nữ doanh nhân lập tức im lặng, không nói được lời nào. Mọi người cũng phải gật gù thừa nhận, nếu đây là làm màu, thì cái giá phải trả cũng quá cao. Hơn nữa, theo lời công ty xây dựng, việc làm đường chỉ là bước đầu. Sau đó, họ còn hỗ trợ tái thiết nhà cửa cho bà con Đại Thanh Sơn. Từ Khánh Châu, người phụ trách công trình, tiến đến nói với phóng viên, hiện tại, phía trước vẫn đang thi công, đoàn xe của mọi người không thể đi qua được. Rất tiếc, mời các bạn quay về. Phóng viên nhấp môi, trong lòng không khỏi tiếc nuối nhưng vẫn kiên quyết, tôi nghe nói Trương Dịch đích thân đưa vật tư vào thôn. Có thể anh ấy đang ở trong đó, nếu không, tôi cũng muốn phỏng vấn bà con để lấy thông tin trực tiếp, đây chắc chắn là một tin lớn. Nhóm doanh nhân nghe nói đường không thông, phần lớn đều rút lui. Tuy nhiên, họ cũng không muốn chuyến đi này trở thành công cốc. Một người đề xuất, hay là chúng ta cùng nhau chụp một bức ảnh ở đây. Dù gì cũng coi như ghi lại dấu ấn đã đến Đại Thanh Sơn. Phóng viên cân nhắc, nhận thấy mình muốn vào thôn để phỏng vấn cũng không thể dẫn theo cả nhóm, nên đồng ý, được thôi. Mọi người mang hết mì gói, nước khoáng xuống, xếp thành hàng để chụp ảnh. Thế là các doanh nhân vội vàng dọn hết đồ trên xe xuống, xếp thành một hàng gọn gàng. Họ đứng phía trước đống vật tư, răng biểu ngữ công ty và cùng nhau chụp ảnh lưu niệm. Từ Khánh Châu đứng xa nhìn cảnh này, chỉ cười mà không nói gì. So với việc Trương Dịch đứng ra xây cả một tuyến quốc lộ xuyên đèo, thì những đóng góp mà các doanh nhân nhỏ khác mang tới trông thật chẳng đáng kể. Họ chỉ mang đến một ít mì gói, nước khoáng nhìn qua đã thấy keo kiệt. Trong khi đó, Trương Dịch thẳng tay huy động từ kho hàng của tập đoàn Thiên Hải ở Tao Bao, vận chuyển bằng đường không cả tấn thịt tươi, trứng và sữa đến cho các thôn dân. Bây giờ, mỗi bữa cơm của thôn dân đều đầy đủ dinh dưỡng, thơm ngon đến mức không ai thèm ngó ngàng tới mì gói mà người khác mang đến. Sau khi chụp ảnh lưu niệm xong, mấy doanh nhân nhỏ định để lại mì gói và nước khoáng cho thôn dân, nhưng Từ Khánh Châu khéo léo từ chối, không cần đâu. Đồ ăn mà thôn dân đang dùng hiện tại còn tốt hơn mấy thứ này nhiều. Nghe vậy, các doanh nhân tuy có hơi xấu hổ nhưng vẫn giữ nụ cười trên môi. Dù sao thì mục đích chính của họ cũng đã hoàn thành, chụp ảnh và tạo dựng hình ảnh nhà từ thiện cho thương hiệu của mình. Họ nhanh chóng dọn dẹp, mang đồ lên xe, miệng cười nói, vậy chúng tôi sẽ đợi đường xong rồi quay lại quyên góp thêm cho thôn dân sau. Vừa nói xong,
đoàn doanh nhân lặng lẽ rời đi, quay xe trở về con đường cũ. Ở bên kia, nhóm phóng viên của đài truyền hình địa phương vẫn loay hoay trước tình thế khó xử. Một người trong đoàn hỏi, giờ phải làm sao đây, hay là chúng ta cũng quay về? Tuy chưa thể vào núi, nhưng họ đã kịp ghi lại cảnh Trương Dịch đứng ra xây dựng quốc lộ cho Đại Thanh Sơn. Với họ, đây cũng không phải là chuyến đi hoàn toàn vô ích. Nữ phóng viên chính, Tô Tiểu Tiểu, cắn môi suy nghĩ rồi quả quyết, không được, chúng ta không thể quay về. Đây là cơ hội hiếm có ngàn năm có một để tiếp cận và phỏng vấn Trương Dịch. Ánh mắt cô sáng rực khi nhìn đồng đội, những đài truyền hình nhỏ như chúng ta, ngày thường nào có cơ hội tiếp xúc với những nhân vật tầm cỡ như anh ấy. Giờ khó khăn lắm mới có thông tin trực tiếp về Trương tiên sinh, chúng ta không thể bỏ qua được. Cô hạ giọng, nhấn mạnh, hãy thử nghĩ mà xem, nếu chúng ta ghi hình được cuộc sống của Trương Dịch ở vùng núi, liệu có phải đài của chúng ta sẽ nổi tiếng ngay lập tức không? Những lời này như mồi lửa, khơi dậy sự phấn khích trong lòng cả đoàn phóng viên. Tất cả bắt đầu tưởng tượng viễn cảnh mình tiến vào Đại Thanh Sơn, phỏng vấn và xây dựng mối quan hệ với vị doanh nhân huyền thoại. Ai nấy đều hào hứng, mắt sáng bừng với viễn cảnh thành công. Nhưng rồi, một nhân viên nữ đặt câu hỏi, nhưng mà, đường bị hỏng hết rồi, chúng ta làm sao vào núi được đây? Tô Tiểu Tiểu không trả lời ngay, cô suy nghĩ một lúc, sau đó leo lên xe tìm người tài xế địa phương, người đã dẫn họ tới đây. Ông tài xế già, đang ngồi trên xe hút thuốc, thấy nữ phóng viên chủ động đến hỏi chuyện thì vội dụi tắt điếu thuốc. Phóng viên Tô, các cô thật sự muốn vào núi sao? Đường lớn hư hỏng hết cả, vậy mà các cô vẫn không bỏ cuộc. Đúng là có tinh thần thật đáng nể. Ông tài xế giơ ngón cái, tán thưởng. Tô Tiểu Tiểu mỉm cười, khéo léo hỏi, bác ơi, ngoài con đường lớn này, liệu có còn đường nào khác để vào núi không? Ông tài xế trầm ngâm một lúc rồi gật đầu, có đấy. Ngoài con đường chính, còn một lối mòn nhỏ khác. Nhưng đi đường đó khó lắm, xe lớn chắc chắn không vào được đâu. Nếu dùng xe buýt thì đảm bảo sa lầy, chỉ có xe bò hoặc xe lửa là đi nổi thôi. Phóng viên vừa nghe kế hoạch đã lập tức hiểu ý, ánh mắt sáng rực. Tuy nhiên, cô nhanh chóng nhận ra rằng việc dùng xe lửa để di chuyển thì không khả thi lắm, vừa chậm chạp vừa không đủ chỗ cho tất cả mọi người. Vậy xe Việt dã thì sao? Có được không? Cô hỏi. Người lái xe suy nghĩ một lúc, rồi gật đầu, được, xe đó cũng ổn. Vậy tốt rồi, chúng ta sẽ quay lại huyện thành, tôi sẽ thuê một chiếc xe Việt dã. Khi tìm được xe, phiền thầy lại giúp tôi lái nhé. Cô hào hứng đề nghị. Được thôi, không thành vấn đề, người lái xe đáp ngay, cả hai phối hợp nhịp nhàng. Sau đó, cả đoàn nhanh chóng quay lại xe buýt để trở về huyện thành. Tô Tiểu Tiểu phóng viên trẻ đầy nhiệt huyết, hào hứng báo cáo tình hình Đại Thanh Sơn cho lãnh đạo của đài truyền hình, thưa sếp, đây là cơ hội ngàn năm có một. Trương Dịch đang hỗ trợ người dân vùng núi Đại Thanh Sơn xây dựng đường xá. Nếu chúng ta đưa tin đầu tiên về sự kiện này, chắc chắn sẽ tạo nên cơn sốt truyền thông. Lãnh đạo của đài truyền hình, sau khi nhìn những bức ảnh hiện trường mà cô gửi về, không giấu được sự phấn khích. Ông bật dậy khỏi ghế, trời ơi, không ngờ Trương Dịch lại kín tiếng đến vậy. Anh ấy đã chi tiền xây đường cho vùng núi mà chẳng hề để lộ bất kỳ thông tin nào. May mà chúng ta dự định đến Đại Thanh Sơn để phỏng vấn vụ tai nạn, nhờ đó mới bắt kịp cơ hội này. Ngay lập tức, ông đưa ra chỉ thị, không chần chừ nữa. Các cậu hãy mở phát sóng trực tiếp ngay bây giờ, tường thuật toàn bộ tình hình ở Đại Thanh Sơn cho mọi người xem. Tôi sẽ dùng tài khoản chính thức của đài, kết nối với tất cả các nền tảng trực tuyến. Chúng ta phải chiếm ưu thế, không thể để truyền thông khác đưa tin trước. Khi đoàn phóng viên thuê được một chiếc xe Việt dã và di chuyển nhanh chóng về phía Đại Thanh Sơn, họ đã kịp khởi động phát sóng trực tiếp ngay trên đường đi. Chương trình được đặt tên, trực tiếp, Trương Dịch xây đường giúp người dân Đại Thanh Sơn. Cái tên Trương Dịch ngay lập tức thu hút sự chú ý. Hắn không chỉ là tỷ phú giàu nhất cả nước, mà còn là hình mẫu lý tưởng của hàng triệu người. Chỉ sau vài phút phát sóng, lượng người xem đã nhanh chóng tăng lên hàng ngàn, với những bình luận liên tục đổ về. Ồ, đây là phát sóng trực tiếp thật à? Tiêu đề có tên Trương Dịch kìa, không lẽ lại là anh ấy làm điều gì lớn lao nữa? Trương Dịch đâu? Chúng tôi muốn thấy anh ấy. Đừng làm màu, cho chúng tôi xem anh Trương. Trương Dịch luôn kín tiếng, lần này lại xuất hiện chắc chắn là để làm việc lớn. Đúng rồi, người ta hay nói, dù Trương Dịch không xuất hiện trên giang hồ, nhưng giang hồ khắp nơi đều là truyền thuyết về anh ấy. Đừng đùa nữa, cho chúng tôi gặp Trương Dịch đi nào. Không khí sôi nổi của buổi phát sóng càng tăng nhiệt khi ngày càng nhiều người tham gia xem và bình luận. Khán giả trong phòng phát sóng trực tiếp vô cùng hào hứng, ai cũng tò mò không biết đây là màn câu cá chấp pháp hay thực sự có sự xuất hiện của Trương Dịch. Tô Tiểu Tiểu, nữ phóng viên dẫn chương trình, cũng cảm thấy rất phấn khích trước sự quan tâm lớn từ người xem. Vừa phát sóng mà đã có đông đảo khán giả tham gia, cô tin chắc rằng lựa chọn đề tài lần này hoàn toàn đúng đắn. Xuất hiện trước ống kính, Tô Tiểu Tiểu với nụ cười rạng rỡ giới thiệu, xin chào tất cả các bạn. Tôi là Tô Tiểu Tiểu,
MC của chương trình truyền hình trực tiếp của Đài Giang Hoa. Hôm nay, chúng tôi sẽ đưa các bạn đến khu vực Đại Thanh Sơn, nơi vừa xảy ra một sự việc vô cùng cảm động. Một tháng trước, những trận mưa lớn liên tiếp đã gây ra nhiều khó khăn cho người dân vùng núi Đại Thanh Sơn. Đường đi bị sạt lở nghiêm trọng, nguồn nước và điện cũng bị gián đoạn, khiến cuộc sống người dân gần như tê liệt. Trong lúc khó khăn ấy, ngài Trương Dịch, tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế đã lặng lẽ đến đây. Anh không chỉ cung cấp nhu yếu phẩm cho người dân mà còn điều động đội thi công của tập đoàn để bắt tay vào sửa chữa con đường dẫn vào núi. Hôm nay, chúng tôi sẽ cùng các bạn tiến vào Đại Thanh Sơn để chứng kiến cách Trương tiên sinh giúp người dân khôi phục cuộc sống. Nhờ phần giới thiệu đầy cuốn hút của Tô Tiểu Tiểu, khán giả dần hiểu được bối cảnh của buổi phát sóng trực tiếp. Nhiều bình luận liên tục xuất hiện, oa, Trương tổng thật sự đã đến vùng núi viện trợ sao? Quá cảm động. Đại Thanh Sơn à, tôi biết nơi đó, thuộc Giang Hòa. Đó là một nơi rất nghèo khó, đường đi gập ghềnh, quanh năm lầy lội. Chỉ cần mưa chút thôi là không thể đi xe vào được. Trương Dịch lặng lẽ quyên góp, thế mà không thấy có tin tức nào đăng tải trên mạng, thật đáng ngưỡng mộ. Người như Trương Dịch thật cao thượng, làm bao nhiêu điều tốt cho đất nước và nhân dân, vậy mà anh ấy chưa từng cần ai ca ngợi. Chiếc xe buýt tiếp tục lăn bánh trên con đường mòn dẫn vào núi. Thực ra gọi là đường cũng không đúng, vì nó chỉ là một lối mòn rộng hơn 1 mét do người dân dẫm bước qua hàng năm mà thành. Khi lên đến đỉnh núi, cả đoàn có thể nhìn xuống dưới và quan sát toàn bộ khung cảnh thi công. Tô Tiểu Tiểu yêu cầu quay phim hướng camera ra ngoài cửa sổ. Chỉ trong chốc lát, khán giả trong phòng phát sóng trực tiếp được chiêm ngưỡng toàn cảnh con đường ngoằn ngoèo như rắn uốn lượn. Dọc hai bên là hàng trăm chiếc xe công trình và máy xúc đang hoạt động hết công suất để sửa chữa đường núi. Khung cảnh ấy mang lại cảm giác choáng ngợp tột độ. Ngay cả những dự án bất động sản lớn ở thành phố cũng hiếm có quy mô lớn đến vậy. Để đảm bảo tiến độ thi công, Trương Dịch đã ra lệnh triệu tập tất cả đội thi công trong khu vực Khánh Châu và các thành phố lân cận, yêu cầu hoàn thành 50 km quốc lộ đèo núi trong vòng 6 tháng. Các bình luận không ngừng tuôn ra, Chúa ơi, cảnh tượng này quá hoành tráng. Tận mắt chứng kiến mới thấy được sự đồ sộ. Nhiều máy móc và công nhân như thế này, chắc chi phí không nhỏ đâu. Liệu đây có phải dự án hợp tác giữa Trương Dịch và chính quyền địa phương không? Quy mô lớn thế này đúng là hiếm có. Cảm ơn Trương Dịch đã giúp đỡ vùng núi nghèo khó. Số lượng người xem phòng phát sóng trực tiếp không ngừng tăng lên, đặc biệt là nam giới. Rất nhiều khán giả nam bị cuốn hút bởi khung cảnh thi công đầy máy móc hạng nặng khiến họ không thể rời mắt được. Tô Tiểu Tiểu vừa phát sóng trực tiếp vừa giải thích với khán giả qua màn hình. Thưa mọi người, chúng tôi đã tìm hiểu và trao đổi với chính quyền địa phương về tình hình này. Thực tế là tài chính của huyện Thanh Sơn vô cùng eo hẹp. Kế hoạch sửa chữa con đường núi này đã có từ lâu, nhưng toàn bộ huyện Thanh Sơn đều rất nghèo khó, không thể thu xếp đủ ngân sách để thực hiện. Cô tiếp tục, giọng nói đầy cảm xúc. Theo kế hoạch ban đầu, chỉ riêng việc sửa chữa đơn giản con đường này cũng đã cần tới hơn 300 tỷ đồng. Vì vậy, dự án đã bị trì hoãn suốt nhiều năm. Nhưng lần này, công việc sửa chữa hoàn toàn được tài trợ bởi chính ông Trương Dịch, người tự bỏ tiền túi ra để giúp dân. Đôi mắt của Tô Tiểu Tiểu lấp lánh sự ngưỡng mộ, giọng nói của cô cũng trở nên xúc động hơn. Thật khó để diễn tả ông ấy vĩ đại thế nào. Vì giúp đỡ người dân, ông ấy sẵn sàng bỏ ra số tiền khổng lồ này. Ở Hoa Hạ, không thiếu những người giàu có, thậm chí có người sở hữu khối tài sản hàng trăm tỷ, nhưng có mấy ai sẵn sàng dành số tiền lớn như vậy cho những người dân nghèo khó. Khán giả trong phòng phát sóng bắt đầu lắng đọng, làn đạn bình luận liên tục hiện lên. Trương Dịch đúng là một doanh nhân của nhân dân. Bởi vì ông ấy từng là con nhà nông dân, nên ông ấy hiểu rõ cuộc sống vất vả của người dân lao động. Đại Thanh Sơn đúng là một nơi hẻo lánh, với số dân ít ỏi, khai thác kinh tế ở đây không đem lại lợi nhuận gì. Vậy mà Trương Dịch vẫn sẵn sàng đầu tư, không vì lợi ích cá nhân, mà là vì giúp đỡ người dân. Đối với những doanh nhân khác, đây là một thương vụ lỗ vốn. Nhưng đối với người dân nơi đây, con đường này là niềm hy vọng, là ánh sáng của cuộc sống. Ước gì Hoa Hạ có thêm nhiều doanh nhân như ông ấy, giấc mơ toàn dân khấm khá sẽ không còn xa. Trước giàu giúp sau giàu, cùng nhau làm giàu. Trương Dịch đúng là tấm gương sáng cho các doanh nghiệp khác học theo. Lượng người xem trong phòng phát sóng tăng lên nhanh chóng. Hình ảnh thi công quy mô lớn không cần thêm lời nào đã chứng minh được tấm lòng và quyết tâm của Trương Dịch đối với vùng núi nghèo khó này. Tin tức về việc Trương Dịch tài trợ xây dựng đường núi tại Đại Thanh Sơn nhanh chóng lọt vào top tìm kiếm, trở thành đề tài nóng hổi. Hàng loạt cư dân mạng đổ xô vào phòng phát sóng của Tô Tiểu Tiểu để theo dõi trực tiếp khung cảnh.